우리를 사랑하시는 또 십자가를 통해서 저희의 모든 죄를 사해 주신 고마우신 예수님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Giêsu là đấng yêu thương chúng con và xóa hết mọi tội lỗi cho chúng con ở trên thập tự giá. 우리가 가치 있는 것을 위해서 살아갈 수 있도록 도와주시고 Vậy xin Chúa giúp đỡ cho chúng con có thể sống vì những điều có giá trị. 또 하나님의 귀한 말씀 속에서 또 남은 생애를 살아가기를 원합니다. Xin chúng con mong muốn rằng có thể sống phần đời còn lại trong lời kinh thánh quý báu của Chúa. 주님, 저희가 하나님의 사랑을 깨닫고 이제 하나님의 자녀가 되었습니다. Chúng con đã nhận biết được tình yêu thương của Chúa và bây giờ đã trở thành con cái của Chúa. 아직 구원받지 못한 자가 있다면 하나님 계속 자비를 베풀어 주셔서 이 놀라운 구원을 받을 수 있도록 도와주시고 Và nếu như có ai chưa nhận biết được sự cứu rỗi thì nguyện xin Chúa ngài ban sự từ bi để cho người đó có thể nhận biết được ân điển kinh ngạc này. 또 우리 구원받은 자들에게 또 하나님의 사랑과 은혜를 늘 일깨워 주셔서 우리가 어떻게 무엇을 위해 살아가야 할지 알려 주시옵소서. Xin Chúa ngài thúc dậy cho những người đã nhận được sự cứu rỗi bằng tình yêu thương và ân điển để cho chúng con biết mình phải sống vì điều gì. 한 주간 전도 집회를 통해서 많은 분들이 하나님의 말씀을 들었습니다. Trong một tuần vừa qua đã có nhiều linh hồn có thể lắng nghe lời của Đức Chúa Trời. 이번에 말씀들은 귀한 영혼들 주님 기억해 주시고 끝까지 전도해 주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để những linh hồn lần này có thể luôn đi đến cùng và nhận được sự cứu rỗi. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Chúa 기도드렸습니다. là đấng yêu thương chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 요한복음 누가복음 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách Kinh Thánh Luca. 죄송합니다. 골로새서 Xin lỗi ạ, sách Cô-lô-xe ạ. 골로새서 Sách Kinh Thánh Cô-lô-xe. 골로새서 1장입니다. Cô-lô-xe đoạn 1 ạ. 골로새서 1장 6절입니다. Cô-lô-xe đoạn 1 câu 6 ạ. 이 복음이 이미 너희에게 이름에 너희가 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날부터 너희 중에서와 같이 또한 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. Tin lành này đang kết quả và phát triển trên khắp thế giới cũng như giữa anh em từ ngày anh em đã nghe và hiểu ân điển thực sự của Đức Chúa Trời. 우리가 어제 들은 말씀이요, 이 복음의 말씀입니다. Lời bài giảng ngày hôm qua chúng ta lắng nghe là lời tin lành ạ. 복음이라는 것은 복된 소식이고요. Tin lành tức là tin tức tốt lành ạ. 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는지, Là tin tức về việc Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta biết bao ạ. 또 우리가 천국에 가기 위해서 하나님이 어떤 일을 해주셨는지, Và Đức Chúa Trời đã làm việc gì để cho chúng ta có thể lên được thiên đàng. 그것이 복음입니다. Đó chính là tin lành ạ. 예수님께서는 2000년 전에 이 땅에 오셨고요. Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này 2000 năm trước ạ. 2000년 전에 실제 계셨어요. 2000 năm trước Chúa đã thực sự tồn tại trên đất này ạ. 부처님도 실제 계셨던 분이에요. Phật cũng là người đã tồn tại trên thực tế ạ. 예수님은 이 땅에 33년을 사셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã sống ở trên đất trong 33 năm ạ. 그리고 무슨 일을 Và 하셨습니까? Ngài đã làm công việc gì ạ? 십자가를 지신 거예요. Ngài đã vác thập tự giá. 인자는 머리 둘 곳이 없다라고 Trong 말씀하셨습니다. Kinh Thánh có nói con người không có chỗ gối đầu ạ. 예, 그 하나님이 그 예수님이 이 땅에서 평안하게 계실 곳이 없다라는 거예요. Có nghĩa là không có nơi nào Đức Chúa Giêsu có thể được bình an, bình yên ở trên đất này ạ. 이 땅에서 예수님의 소유는 아무것도 없었습니다. Trên đời này không có cái gì thuộc sở hữu của Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님의 것은 무엇이었어요? Điều duy nhất Đức Chúa Giêsu có ở trên đất này là gì ạ? 십자가입니다. Đó 십자가. là thập tự giá. 예수님은 자기의 십자가를 지고 예루살렘으로 올라가셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã vác thập tự giá của mình và đi lên 예루살렘. Jerusalem ạ. 그 예수님은요 십자가 지러 오신 거예요. Đức Chúa Giêsu đó đã đến để vác thập tự giá ạ. 십자가를 통해서 우리의 모든 죄를 사해 주러 오신 겁니다. Ngài đến để vác thập tự giá và thông qua đó để tha tội cho chúng ta. 그것이 복음입니다. Và điều đó chính là tin lành ạ. 이 복음을 우리가 들었습니다. Chúng ta đã được nghe tin lành này ạ. 듣고 깨닫는 거예요, 그죠? Có ngày chúng ta nghe và nhận biết tin lành này ạ. 뭘 해서
구원을 얻는 것이 아니고 Không phải do chúng ta làm gì đó mà nhận biết được tin lành à? 듣고 Mà là 깨닫는 nghe 겁니다. rồi nhận biết à? 여기 은혜를 깨달은 날부터라고 그랬죠? Ở đây có nói là từ ngày anh em nghe và hiểu ân điển à? 이 복음은 은혜로 주어지는 거죠. Tin lành này được ban cho chúng ta như một ân điển à? 은혜라는 것은 Ân điển à? 일한 것이 없이 받는 것이 은혜예요. Đó là khi chúng ta không làm gì mà cứ thế được nhận, cái đó được gọi là ân điển à? 그렇죠. Đúng không ạ? 일하고 받는 것은 대가죠. Cái gì mà chúng ta làm rồi chúng ta nhận được giá trả thì cái đó là cái tiền công, đúng không ạ? 예, 부모님이 자녀를 낳아주시고 길러주시는 건 은혜입니다. Cái việc cha mẹ sinh ra mình và nuôi nấng mình đó chính là ân điển à? 그죠? Đúng không ạ? 뭐 대가가 없어요. Không có giá phải trả. 이게 아이가 이제 커서 성인이 되면 Sau khi đứa trẻ lớn lên thành người lớn à? 예, 그 낳아준 값, 길러준 값 청구합니까? Có ba mẹ có nhận lại cái tiền mà đã sinh ra, cái tiền mà đã nuôi nấng con không ạ? 해요? Không ạ, có không ạ? 뭐 병원에서 낳아준 값 얼마 나왔고 Ba mẹ có tính là tiền ở bệnh viện sinh con là bao nhiêu? 20년 동안 길러준 값, 20 năm 재워준 qua 값, bố mẹ nuôi con, cho con ăn, cho con ngủ bao nhiêu? 먹여준 값, Tiền cho ăn, 옷 사주고 물건 tiền mua áo, 사주고 tiền mua đồ cho. 네? 많은 돈을 썼는데 Ba mẹ đã dùng rất nhiều tiền à? 이제 갚아라? Bây giờ con phải trả lại cho ba mẹ đi. 그렇게 해요? Ba mẹ có làm vậy không ạ? 아니잖아요. Không đúng à? 왜 그렇습니까? Tại vì sao ạ? 그 은혜기 때문에 그런 Tại 거예요. vì đó là ân điển à? 은혜로 주신 거예요. 은혜로. Là ban cho bằng ân điển à? 부모가. Ba mẹ ban cho ấy à? 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng vậy à? 왜 우리를 사랑하시고 Tại vì sao Ngài lại yêu thương chúng ta? 왜 우리를 구원해 주시고 Tại vì sao Ngài lại cứu vớt 왜 chúng ta? 우리를 천국 보내 주셔요? Tại vì sao Ngài lại cho chúng ta được vào thiên đàng à? 은혜로 해 주시는 거예요. 은혜. Đó là Ngài ban cho làm ân điển à? 대가가 없습니다. Không có giá phải đòi hỏi cho điều này à? 그것을 깨달은 날이 있습니다. Có ngày mà mình nhận biết được ân điển này à? 예, 깨닫는다는 것은 Cái việc nhận biết ở đây à? 내가 고민하는 것을 알게 됐을 때 깨달았다라는 표현을 써요. Người ta sử dụng từ nhận biết hay còn gọi là giác ngộ ạ. Đó là trong trường hợp khi mà chúng ta đang suy nghĩ, suy tư về một vấn đề nào đó và mình nhận biết ra cái đáp án cho điều đó thì 깨닫는 sử dụng cái 것이 từ nhận biết à. 특별한 게 아니에요. Nhận biết nó không phải là cái gì đó đặc biệt à. 정확히 알았다는 뜻이에요. Nhận biết có nghĩa là mình biết một cách chính xác à. 그런데 내가 너무 고민하던 문제가 해결됐을 때 Nhưng khi mà một cái vấn đề mà mình đang suy nghĩ, suy tư một cách lâu dài à, 깨달았다는 표현을 쓰는 mà mình 겁니다. hiểu ra cái vấn đề đó thì người ta sẽ sử dụng cái từ nhận biết hay còn gọi là giác ngộ à. 예수님은 답이에요, 답. Đức Chúa Giêsu chính là đáp án à. 모든 것에 답이 되시는 거예요. Ngài trở thành đáp án cho mọi thứ à. 예수님 진리시니까. Đức Chúa Giêsu chính là chân lý à. 답은요. Đáp án à. 문제가 있을 때만 필요한 거예요. Sẽ chỉ cần khi mà mình có vấn đề à. 그렇죠? Đúng không 그러니까 ạ? 문제를 모르면 Nếu như mà mình không biết một vấn đề à 답은 필요가 없어요. thì mình sẽ không cần đến đáp án à. 예수님에 대해서 알아도 Cho dù mình biết về Đức Chúa Giêsu đi nữa à. 문제가 없는 문제를 인식하지 못한 사람은 Nhưng đối với người mà không nhận thức là mình đang có vấn đề à 깨닫지 못하는 thì 거예요. sẽ không có thể nhận biết được đáp án à. 그냥 지식으로서 지나가 버립니다. Mà sẽ chỉ hiểu và cái đó nó chỉ lướt qua đầu mình như một tri thức thôi à. 왜 많은 사람들이 예수님에 대해서 알고 있는데 구원을 받지 못할까요? Tại vì sao có nhiều người biết về Đức Chúa Giêsu mà lại không nhận được sự cứu rỗi à? 문제를 알지 못하기 때문에 Tại vì 그렇습니다. họ không biết đến vấn đề à. 사람이 얼마나 위험한 상황에 처해 있는지 모르기 때문에 그런 겁니다. Vì là con người không biết mình đang ở trong cái hoàn cảnh nguy kịch biết bao à. 예, 우리가 평안하게 사는 것 같아도요. Cho dù có vẻ như chúng ta đang được sống một cách bình an, bình yên à. 사람에게는 사망이라고 하는 너무나 중요한 문제가 Nhưng 있습니다. mà đối với con người chúng ta có một vấn đề vô cùng quan trọng, đó chính là sự chết ạ. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요. 거기서 끝이 아니에요. Theo như đã định cho loài người phải chết một lần, nhưng không phải chỉ dừng lại ở đó à, 그 후에는 심판이 있으리니 mà còn có sự phán xét nữa à. 그 문제를 알지 못하니까 Vì con người chúng ta không biết đến vấn đề này à, 답이 필요가 없는 거예요. nên mới thấy là không cần đáp án à. 그런데 문제를 아는 사람은요. Tuy nhiên với những người mà đã biết mình có vấn đề à, 답이 무엇인지 고민하기 시작합니다. thì bắt đầu suy tư xem là đáp án của điều này là gì à. 문제를 풀어야 되니까요. Bởi vì phải giải đáp án à. 야, 죽음에 대한 답이 무엇일까? Vậy thì đáp án cho vấn đề cái chết là gì à? 죽으면 도대체 어디로 가는 것일까? Rốt cuộc sau khi chết thì sẽ đi về đâu? 이 죄를 가지고 심판대 앞에 선다고 하는데 Và
Kinh Thánh có nói rằng chúng ta sẽ đem theo vấn đề tội lỗi này và đứng trước tòa án phán xét à? 이 죄는 어떻게 해야 되는가? Như vậy thì tội lỗi này sẽ phải xử lý thế nào? 그 고민을 해본 사람은 Người mà suy tư về vấn đề này 금방 깨닫게 돼 있어요. sẽ ngay lập tức nhận biết được đáp án à? 예, 근데 문제가 없는 사람은요. Nhưng với người mà nghĩ mình không có vấn đề 아무리 예수님의 복음을 이야기해줘도 thì cho dù có chia sẻ với người đó về tin lành của Đức Chúa Giêsu nhiều đến thế nào đi nữa 깨닫지 못해요. thì người đó không có thể nhận biết. 그 한번 이제 그 TV에서 어떤 실험했잖아요. Có một lần trên TV đã làm một thí nghiệm 거리 공원에 이제 의자에다가 ở trên ghế ngồi của công viên ở ngoài công viên 다이아몬드 원석을 놓고 한쪽에는 500원짜리 동전을 놨습니다. Họ đặt một viên kim cương thô và một đồng xu ở trên ghế ngồi ngoài công viên 한국에는 이제 동전이 있잖아요. Ở bên Hàn Quốc thì vẫn còn sử dụng đồng xu 근데 사람들이 다이아몬드는 별로 관심이 없어요. Nhưng mà người ta thì lại không quan tâm đến cái viên kim cương thô 그 원석이니까 다듬어지지 않았죠. Bởi vì nó là kim cương thô nên là nó chưa có được mài rũa. 그러니까 그냥 돌처럼 보이거든요. Nên là người ta nhìn nó chỉ trông như một viên đá. 그래서 가끔씩 이제 500원짜리 가져가는 사람이 있는데 Thỉnh thoảng có những người là nhặt cái đồng 500 won đi 하루 종일 그 촬영을 했는데 다이아몬드는 아무도 안 가져갔어요. Và người ta đã quay phim nguyên một ngày nhưng mà không một ai là nhặt viên kim cương thô đi 그 다이아몬드는요 4억 동짜리예요. Viên kim cương thô đó có trị giá là 400 triệu 근데 가치를 모르니까 Nhưng bởi vì họ không biết giá trị của nó 안 가져가잖아요. nên không có cầm đi 왜 사람들이 구원을 못 받는지 아십니까? Mọi người biết tại sao? Vì người ta lại không nhận được sự cứu rỗi không 이 구원이 얼마나 큰 건지 모르는 거예요. Vì người ta không biết sự cứu rỗi là cái lớn như thế nào 길 가다가 10만 동 누가 준다고 하면 너무 좋겠죠. Ví dụ đang đi đường mà ai cho mình 100.000 thì sướng lắm đúng không 그런 거는 좋아하는데 Chúng ta thì đi thích những cái đó 이 구원은 Nhưng mà sự cứu rỗi 그 구원의 가치를 몰라요. Mình không biết đến giá trị của nó 아무도 안 가져가는 그 다이아몬드처럼 Giống như một viên kim cương thô không ai mang đi 구원을 그렇게 생각한다니까. Mình cứ nghĩ sự cứu rỗi cũng vậy 아 이게 얼마나 귀한 겁니까? Nhưng mà 구원이. thực tế sự cứu rỗi nó là cái điều quý báu biết bao 지옥 갈 사람이 천국에 갈 수 있는 천국행 티켓이에요. Đó chính là cái vé vào thiên đàng để cho một người phải đi xuống địa ngục có thể vào thiên đàng 제가 한번 한국에서 독일 가는 티켓을 이제 받았었는데 Ở một lần khi mà ở bên Hàn Quốc thầy đã nhận được một tấm vé đi Đức 그 라디오 프로그램에 퀴즈 프로그램 있잖아요. Ở trên radio thì có cái chương trình là hỏi đáp 거기서 이제 그 퀴즈를 잘 풀어가지고 Sau đó thì thầy đã giải đáp được những cái câu hỏi ở trên chương trình đó tốt 독일 가는 티켓을 받았는데 Nên là đã nhận được cái vé đi Đức 야 그거 얼마나 귀해요. Đây là cái quý biết bao 공짜예요 공짜. Cái này được cho miễn phí 그렇잖아요. Đúng không 너무 좋잖아요. Rất là thích đúng không 야 천국행 티켓이 공짜입니다. Cái tiền vé để đi vào thiên đàng là miễn phí 근데 왜 그걸 안 받으시냐고요? Nhưng mà tại sao lại không nhận 왜 안 받으세요? Tại vì sao lại không nhận 왜 안 받으시는 Tại 거예요? vì sao lại không nhận 잘 생각해 보셔야 돼요. Mình hãy nghĩ kỹ xem 이게요. 내가 선택하지 않으면 내게 안 됩니다. Nếu như mà mình không lựa chọn thì nó không có thể trở thành của mình được 내가 안 믿으려고 하면은 Nếu như mà mình cố quyết tâm trong lòng là mình không 진짜 tin 안 믿어지는 thì 거예요. thực sự là mình không có tin được 너희는 여호와를 만날 만할 때 찾으라고 그랬습니다. Trong Kinh Thánh có nói rằng hãy gặp Đức Giê-hô-va hãy tìm Đức Giê-hô-va trong khi có thể gặp. 가까이 계실 때에 그를 부르라고 했습니다. Hãy kêu cầu khi Ngài đang ở gần. 지금 이렇게 말씀을 들을 수 있는 이때는요. Cái thời điểm mà bây giờ chúng ta đang có cơ hội có thể nghe bài giảng như thế này. 하나님을 만날 만한 아주 가까운 때잖아요. Đó chính là cái thời điểm rất gần để cho chúng ta có thể nghe lời về Đức Chúa Trời 인생에서 Trong cuộc đời của chúng ta, 기회를 잡아야 된다고 이야기합니다. người ta nói rằng khi cơ hội đến chúng ta phải nắm lấy cơ hội 기회가 항상 있는 게 Bởi 아니잖아요. vì không phải lúc nào chúng ta cũng có cơ hội 아유 내년에 믿지 뭐. Thôi để năm sau tin đi. 나중에 믿지 뭐. Thôi để lần sau tin. 죽기 전에 믿지. Thôi để gần khi chết tin đi. 그 죽을 때를 자기가 어떻게 알아요? Nhưng mà bản thân sao biết được khi nào mình chết 죽기 전에 믿으면 참 편하겠네요. Tin ngay trước khi chết thì là thoải mái nhất đúng không 마음대로 살다가 Mình có thể sống tùy ý mình một thời gian 죽기 5분 전에 rồi đợi 5 phút trước khi chết. 믿습니다. Tôi tin. 예,
예, 그런 마음으로는 구원을 받기가 어려워요. Với tấm lòng như vậy thì rất khó để nhận được sự cứu rỗi à. 귀한 것은 바로 가져가죠. Cái gì quý là mình phải lấy đi luôn à. 길거리에 귀한 그런 것들이 떨어져 있다면 Ví dụ như ở trên đường có cái gì quý mà bị rơi ở dưới đường à. 바로 가져간다니까요. Người ta 사람들이. sẽ lấy đi luôn ạ, không đợi đến lượt mình đâu ạ. 구원도 그렇게 해야 되는데. Sự cứu rỗi cũng phải như vậy à, 그죠? đúng không ạ? 그 깨달은 날이 있습니다. Có ngày mà mình nhận biết được tin lành ạ. 예. 뭐그 날이 예, 구원하고 상관 있는 건 아니죠. Ngày đó không phải là nó liên quan với sự cứu rỗi à. 그 날을 알아야 되는 것은 아닙니다. Ý ở đây không phải là mình phải biết rõ cái ngày đó à. 그런데 그 날을 왜 깨달은 날을 여기 말씀하시고 Nhưng mà 또 우리가 왜 깨달은 날을 기억합니까? nhưng mà tại vì sao ở đây lại nói về ngày nhận biết và ghi nhớ ngày đó à? 그 날은 중요한 날이기 때문에 Bởi vì 그렇죠. ngày đó là ngày quan trọng à. 우리가 생일을 기념하잖아요. Giống như chúng ta hay kỷ niệm ngày sinh nhật à. 왜 기억하고 Tại 기념합니까? vì sao chúng ta lại nhớ và kỷ niệm ngày sinh 내가 nhật à? 세상에 태어난 중요한 날이기 때문에 Đó là 그렇죠. bởi vì ngày đấy là ngày quan trọng mà mình đã sinh ra đời này à. 예, 그런데 생일을 모르는 사람도 있어요. Tuy nhiên cũng có những người không biết đến ngày sinh nhật của mình à. 그럴 수 있잖아요. Cũng có thể là như vậy à. 태어난 날을 모르는 사람도 있을 수 Cũng 있잖아요. có thể có những người không biết ngày sinh nhật thực của mình à. 그런데 중요한 거는 내가 태어났고 살아 있다는 게 중요한 거죠. Nhưng mà quan trọng ở đây là mình đã được sinh ra và đang sống ở trên đời này à. 여기 은혜를 깨달은 날 ngày- 몰라도 됩니다. Mình có thể không biết cái ngày mà mình nhận biết ân điển chính xác là ngày nào à. 어떤 사람은 너무 어릴 때 구원을 받아서 Cũng có người là nhận được sự cứu rỗi khi còn rất nhỏ à. 그 날을 잊어버린 사람도 Nên là 있어요. quên mất cái ngày nhận được sự cứu rỗi à. 그거 중요한 게 아니에요. Nhưng mà cái đó không quan trọng à. 현재가 중요한 겁니다. Quan trọng là hiện tại à. 현재 내가 정말 구원을 받았는지. Quan trọng là hiện tại mình đã thực sự nhận được sự cứu rỗi chưa à. 그러나 그 날은 분명히 있죠. Tuy nhiên ạ, đương nhiên là mình sẽ có cái ngày mà mình nhận biết được cái ân điển này. 내가 태어난 날이 있는 것처럼 Giống như việc là kiểu gì cũng có ngày mà mình được sinh ra. 기쁜 날 주 나의 죄 다 씻은 날. Ngày vui vẻ, ngày sung sướng khi Chúa rửa tôi sạch sẽ mọi đường, đúng không ạ? 그 날이 있잖아요. Có ngày mà mình được rửa tội, đúng không ạ? 그게 깨달은 날이에요. Đó chính là ngày mà mình nhận biết à. 내가 진실로 내게 이르노니 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. Thật, ta bảo thật với ngươi, ai không được sinh lại thì không có thể đi vào vương quốc của Đức Chúa Trời. 거듭났다. Được sinh lại à? 태어났다는 얘기잖아요. Có nghĩa là được sinh ra lại à? 그리고 거듭났다라는 표현 안에 Và trong cái từ sinh lại này, 구원이 단번에 이루어진다는 것을 우리가 알 수 chúng ta có 있습니다. thể biết được rằng sự cứu rỗi là đạt được thông qua một lần đủ cả. 예, 어머니가 진통이 시작이 되면 Khi mà người mẹ bắt đầu lên cơn gò ạ, 양수가 터지고 và 자궁이 열리고 nước ối vỡ ra và tử cung mở ạ, 그러면 아이가 쑥 나오잖아요. thì sau đó là đứa trẻ có thể chui tọt ra, đúng không ạ? 오랜 시간 걸려서 나오는 게 아닙니다. Không phải là mất nhiều lâu mà để ra đâu ạ. 예. 그 아이가 너무 천천히 나오면 아이가 죽어버려요. Nếu như mà đứa trẻ cứ ra một cách từ từ chậm lâu ạ, thì đứa trẻ sẽ chết à? 예, 한순간에 나오는 거예요. Khi mà tử cung đã mở đủ rồi ạ, thì nó sẽ ra trong khoảnh khắc à? 우리 구원도 마찬가지입니다. Sự cứu rỗi của chúng ta cũng vậy à? 예, 요한복음 10장에 보면은 Ở trong sách Giăng đoạn 10 à, 예수님은 자신이 양의 문이라고 Đức 말씀하셨어요. Chúa Giêsu có nói bản thân mình là cửa của chiên à? 누구든지 나로 말미암아 들어가면 구원을 얻고 Ai bởi ta mà đi vào thì sẽ nhận được sự cứu rỗi. 예, 예수님을 통과해서 구원받는다 이 말이에요. Có nghĩa ở đây là thông qua Đức Chúa Giêsu giống như cánh cửa là nhận được sự cứu rỗi à? 우리 여기 방에 들어올 때 문을 다 통과하셨죠? Khi mà chúng ta vào trong phòng ở đây thì chúng ta đều bước qua cánh cửa, đúng không ạ? 문 통과할 때 몇 분 걸리셨어요? Khi mà chúng ta bước qua cánh cửa thì mất bao nhiêu phút à? 몇 분 걸리면 큰일 나요. Mất mấy phút là lớn chuyện rồi đấy ạ. 다 못 들어와요. Như thế thì tất cả không có thể vào trong này được à? 문 통과하는 건 금방 순식간이에요. Cái việc mà đi vào trong cửa chỉ là trong tích tắc thôi à? 근데 문을 통과하면 어때요? Nhưng khi mà đi qua cửa thì thế nào à? 예, 여기는 시원하고 밖에는 더워요. Ở trong này mát còn ngoài kia nóng à? 여기 에어컨 있잖아. Bởi vì trong này có máy lạnh à? 공간이 달라지는 거예요. Khi mà mình bước qua cửa thì không gian nó đã khác biệt, đúng không ạ? 우리가 예수님 밖에 있다가 Cũng vậy, trước đây chúng ta ở ngoài Đức Chúa 예, Giêsu ạ. 구원을 받는 순간 즉시로 예수님 안으로 들어와요. Nhưng ngay sau khi nhận được sự cứu rỗi, chúng ta được đi vào trong Đức Chúa Giêsu ạ. 그 전에는 예수님과 상관없는 사람이었습니다. Trước đây chúng ta là những người sống và không liên quan gì với Đức Chúa Trời ạ. 그런데 구원을 받는 즉시로 Nhưng ngay khi nhận được sự cứu rỗi ạ, 하나님의 권속이 됩니다. chúng ta đã đi vào trong quyền thuộc của Đức Chúa Trời ạ. 예, 그 전에는 죄의 종이었고 Trước đây chúng ta là đầy tớ của
tội lỗi à? 이제는 의의 종이 됐어요. Nhưng mà bây giờ chúng ta là đầy tớ của sự công chính à? 너희 아비는 마귀니라. Cha các ngươi là ma quỷ. 예, 마귀의 자녀에서 Chúng ta trước đây là con cái của ma quỷ. 하나님의 자녀로 옮기신 겁니다. Bây giờ được chuyển trở thành con cái của Đức Chúa Trời à? 그게 문을 통과하는 거예요. Đó chính là việc chúng ta đã bước qua cửa à? 자, 요한계시록 1장에 보면은 Ở trong Khải Huyền đoạn 1 à? 우리를 사랑하사 그의 피로 우리 죄에서 우리를 해방하시고 Đấng yêu thương chúng ta đã lấy huyết mình giải thoát chúng ta khỏi tội lỗi. 예, 하나님은 우리를 사랑하십니다. Đức Chúa Trời thì yêu thương chúng ta. 그래서 피를 흘려 사신 거예요. Bởi vậy nên Ngài đã đổ huyết xuống để cứu chuộc chúng ta. 사도행전에 보면 하나님의 피로 사신 교회를 말합니다. 사셨다, Trong sách Công vụ các sứ đồ có nói rằng 샀다. hội thánh được mua bằng huyết của Đức Chúa Trời, đã mua. 그 사람을 구원하는데 드린 가치는요, 피예요, 피. Giá trị để đưa ra để cứu chuộc con người à? Đó chính là huyết à? 생명입니다, Là 생명. sinh mạng à? 얼마나 우리를 사랑하셨는지 Ngài yêu thương chúng ta đến mức nào 예, 생명을 버리면서까지 우리를 구원하신 거예요. mà lại cứu vớt chúng ta đến mức bỏ cả sinh mạng à? 여러분, 나에게 그 정도로 소중한 것들이 있습니까? Thưa mọi người, chúng ta có cái gì mà mình xem trọng đến mức như vậy không à? 내가 손해 보더라도 도와주고 싶은 그런 소중한 사람들이 있습니까? Chúng ta có những người nào mà mình cảm thấy quý trọng đến mức cho dù mình có bị thiệt thì mình cũng sẽ làm như vậy để giúp người đó không à? 예, 그러면 그 대상은 내가 반드시 사랑하는 사람일 거 Nếu vậy 아닙니까? thì kiểu gì đối tượng đó cũng là đối tượng mà mình yêu thương à? 아마 몇 안 될 거예요. Và có lẽ rằng con số đó thì không có nhiều đâu ạ. 그런데 하나님은 Tuy nhiên ạ, 예, 우리를 정말 Đức 사랑하셨습니다. Chúa Trời thực sự yêu thương chúng ta. 그래서 자신을 버리셨어요. Bởi vậy nên Ngài đã bỏ đi chính mình ạ. 예수님이 33년 이 땅에 사시면서 Đức Chúa Giêsu đã sống trên đời này 33 năm. 즐겁게 웃은 적이 한 번도 없습니다. Không có một lần nào Ngài có thể vui cười ạ. 십자가를 앞두고 있었기 때문에 Bởi vì Ngài biết thập tự giá ở trước mặt mình ạ. 그 마음 속에는 항상 근심이 Nên trong 있으셨어요. lòng của Ngài luôn có sự âu lo ạ. 괴로웠다는 거예요. Tức là Ngài đau lòng ạ. 그러나 그 길을 가셨습니다. Nhưng Ngài vẫn bước đi trên con đường đó ạ. 우리를 구원하기 위해서. Đó là để cứu vớt chúng ta. 이 구원은 죄 사함입니다. Sự cứu rỗi chính là sự tha tội ạ. 우리가 죄인 되었을 때에 Khi chúng ta còn là tội nhân ạ. 하나님과 아무 상관없었을 때에 Khi chúng ta không có hề liên quan gì với Đức Chúa Trời 주님이 우리를 구원하셨습니다. thì Chúa đã cứu vớt chúng ta 예, 값없이 mà không bắt chúng ta phải trả một giá nào. 요구 사항이 하나도 없어요. Ngài không yêu cầu chúng ta phải trả ra một cái gì. 죽을 때까지 짓는 모든 죄를 다 거저 사하셨어요. Ngài đã tha mọi tội lỗi của chúng ta mà không đòi hỏi chúng ta phải bỏ ra một giá chuộc nào ạ. 세상에도 이런 일이 있습니다. Trên đời này cũng có chuyện như thế này ạ. 여기 이란인데요. Ở đây là Iran ạ. 이 사람이 교수형에 처할 지금 상황입니다. Người này đang ở trong cái bản án thi hành là án tử treo cổ ạ. 예, 그 사람 친구를 죽였는데 Người này đã giết bạn của mình ạ. 예, 이 이란의 법은 이제 살인하면은 사형에 처하잖아요. Luật của Iran là nếu như giết người thì sẽ thi hành án tử ạ. 그런데 한 어머니가 Tuy nhiên người mẹ 예, 이렇게 뺨을 탁 때리고 있어요. có một người mẹ đã tát vào mặt của nạn nhân này của cái kẻ gây ra tội này ạ. 예, 그리고 울고 있습니다. Và đang khóc à. 예, 그래서 이 죽은 청년의 어머니고 Đây là mẹ của cái người thanh niên đã chết ạ. 살인범의 어머니고 Còn đây là mẹ của kẻ giết người à. 둘 다 울고 있어요. Cả hai cùng đều đang khóc 뺨을 à. 때린다는 건요. Cái việc mà mẹ của nạn nhân tát vào mặt của cái kẻ gây hại đó, 용서한다는 뜻이에요. đó là mang theo ý nghĩa là tôi đã tha thứ à. 용서. Tôi đã tha thứ. 세상에서도 이런 죄를 용서해서 없애는 그런 법이 있습니다. Trên đời này cũng có cái luật là có thể tha thứ à. 예. 1987년에 Vào năm 1987 à, 예, 대한민국의 비행기가 공중에서 폭파되는 일이 đã 있었습니다. có một việc là máy bay của Hàn Quốc đã nổ ở trên không trung à. 예, 북한에서 Ở Bắc Hàn 김현이라고 하는 사람이 có một người tên là Kim Hyun Hee 이 폭탄을 đã đem theo bom à 그 비행기에 실어놓은 거예요. và đem lên trên máy bay 그래서 100명 넘게 죽은 일이 있었어요. và đã làm cho hơn 100 người phải thiệt mạng à. 당연히 이 사람은 사형 판결을 받았죠. Và đương nhiên là người này đã được phán quyết là thi hành án tử à. 그런데 나중에요, Tuy nhiên sau này ạ, 대통령이 Tổng thống 이 특별 사면을 했습니다. đã ân xá đặc biệt cho người này ạ. 용서해 준 거예요. Có nghĩa là tha thứ cho người này ạ. 이분도
이 북한에서 어떤 그 피해자로 이렇게 주어가지고 사면을 해준 겁니다. 예, 하여튼 사면을 해줬습니다. Nói chung Tổng thống thì đã ân xá cho người này ạ. 지금도 살아 있어요. Bây giờ người này vẫn đang sống à? 이렇게 큰 죄를 지었는데도, Dù là người này đã phạm tội lớn như vậy à? 그죠? Đúng không ạ? Nhưng vẫn được tha. 우리 하나님의 사랑은요, Tình yêu thương của Đức Chúa Trời chúng ta 많은 죄를 덮고도 남습니다. dù khỏa lấp mọi tội lỗi vẫn còn dư dật à? 자, 이 재밌는 사건이 있었는데요. Ở đây có một câu chuyện thú vị à? 네, 요꼬이라는 사람이 있습니다. Có một người tên là Yokoi à? 자, 이 사람은요, 2차 세계대전 당시에 일본 군으로 괌에서 전투했던 사람이에요. Người này đã tham chiến trong Thế chiến thứ hai với tư cách là một lính Nhật ở tại đảo Guam ạ. 예, 1945년에 전쟁이 다 끝났습니다. Vào năm 1945 thì chiến tranh thế giới thứ hai đã kết thúc ạ. 근데 이 요꼬이가 Nhưng mà Yokoi ạ, 괌에서 이제 그 임무를 수행하고 있었는데 lúc đấy thì đang thi hành theo cái chỉ thị ở đảo Guam ạ. 정찰 임무를 맡았던 것 같아요. 이렇게 밖에 나갔습니다. 부대 밖으로. Hình như là người này được cái lệnh đó là đi ra ngoài cái tiểu đội của mình để canh giữ à. 그런데 그 사이에 Nhưng trong lúc mà người này làm nhiệm vụ ở ngoài à, 전쟁이 끝난 거예요. thì cuộc chiến tranh đã kết thúc à. 그래서 요코이가 이제 정찰 업무를 하고 돌아왔는데 Rồi sau khi mà Yokoi làm nhiệm vụ quay trở về đơn vị à, 부대가 난장판이 된 거예요. thấy là đơn vị của mình như một bãi chiến trường à, 부대원이 아무도 없어요. không có một cái đồng đội nào của mình ở đấy nữa à. 폭격을 받은 것처럼 막 난리가 났어요. Mọi thứ tung tóe lên trông như là bị đánh bom à. 그래서 급하게 이제 총하고 그 총알 탄환 같은 것들을 챙겨가지고 Nên là 숲으로 lúc 도망갑니다. đó vội vàng Yokoi đem theo một ít quần áo, lương thực và súng chạy vào trong rừng sâu à. 그리고 그 뒤로 28년간을 숨어서 살았어요. Rồi sau đó ông đã sống lẩn trốn trong suốt 28 năm ở trong rừng à. 괌에 가면요, Khi mà đến Guam à, 요코이 동굴이 있습니다. vẫn còn lưu trữ động của Yokoi à. 예. 여기서 이렇게 숨어서 사는 거예요. Ông đã sống lẩn trốn ở đây à, 28년 동안. trong suốt 28 năm à. 그래서 밤이 되면 이제 막 사냥 같은 거 해가지고 Đến ban đêm thì ông đi săn à, 예, 이제 음식을 만들어서 먹고 rồi làm đồ ăn à, 또 민가에 사람들 사는 데 내려와가지고 hay có khi là đi đến khu vực có dân ở à, 뭐 물건을 훔치기도 하고 lấy trộm đồ à. 실제 이렇게 사는 거예요. Thực tế ông đã sống như thế này à. 그리고 전쟁이 끝났다는 것을 28년 만에 알았어요. Và sau 28 năm ông mới biết là chiến tranh đã kết thúc à. 사람들이 전쟁 끝난 지 한참 됐거든요. Nhưng mà người ta đã biết chiến tranh kết thúc từ lâu lắm rồi à. 근데 산속에 이상한 사람들이 사는 거예요. Nhưng mà 이상한 người ta 사람. cứ thấy có một cái người nào đó rất là lạ lạ sống ở trên núi à. 군복을 입고 있고 Mặc thì mặc quân phục à. 이상한 거예요. Nên trông rất là kỳ lạ. 그래서 조사해 달라고 했죠. Nên người ta mới nhờ đi điều tra. 알고 보니까 요코이예요. Thì sau đó mới biết là đây 그래서 là một người tên là Yokoi à. 이 사람을 이제 잘 설득해서 Người ta đã thuyết phục được người này. 일본으로 데리고 옵니다. Rồi sau đó dẫn ông về Nhật Bản ạ. 일본 사람들이 되게 좋아했죠. Và người Nhật Bản rất là thích à. 진짜 이 사람은 일본의 영웅이다. Người 영웅. này đúng là anh hùng của Nhật Bản. 자, 이 전쟁이 끝났습니다. Chiến tranh đã kết thúc à. 그런데 요코이가 알고 돌아온 날은 Nhưng ngày mà Yokoi biết và quay trở về à, 28년이 지난 후예요. là sau 28 năm à. 우리도 그렇죠? Chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 죄를 용서받은 날은 2000년 전입니다. Cái việc mà Đức Chúa Giêsu tha tội là cách đây 예수님이- 2000. Đức Chúa Giêsu tha tội là 예수님이 cách 십자가에 죄송합니다. 했어요? 예수님이 십자가에 우리 모든 죄를 사해 주신 날 cái ngày mà Đức 2000. Chúa Giêsu tha hết mọi tội lỗi cho chúng ta ở trên thập tự giá là cách đây 2000 năm trước à. 근데 알고 믿은 날, 내가 알고 믿은 날은 Nhưng mà ngày mà chúng ta biết và tin 오늘이잖아요. đó chính là hôm nay à, 오늘이잖아요. là hôm nay à. 그렇죠? Đúng không ạ? 이미 다 사해 주셨어요. Chúa đã tha hết rồi à. 그걸 내가 믿든 안 믿든 Cho dù mình có tin hay không tin à, 그건 내 선택이고요. đó là lựa chọn của mình à. 내가 믿든지 안 믿든지 주님은 다 사해 주셨습니다. Dù mình tin hay không tin thì việc Chúa đã tha hết tội cho mình là Chúa đã tha rồi à. 천국 가는 티켓 다 발급이 됐어요. Cái vé để lên thiên đàng đã được cấp ra. 제가 아까 독일 가는 티켓 받았다고 했잖아요. Giống như nãy thầy đã nói với mọi người trước đây là thầy đã nhận được một cái vé đi Đức đúng không ạ? 근데 그때 못 갔어요, 독일. Nhưng mà lúc đó thầy không đi Đức được ạ. 집에 일이 있어가지고 Tại vì nhà thầy có việc 못 갔습니다. nên không đi Đức được ạ. 그다 돈이 다 지불됐는데도 못 가잖아요. Dù người ta đã trả hết rồi nhưng vẫn không được đi đúng không ạ?
주님 하나님께서 우리 모든 죄를 다 사해 주시고 천국 가는 티켓 다 발급해 Đức Chúa 주셨는데 Trời đã xóa sạch mọi tội lỗi cho chúng ta và cho chúng ta cái tấm vé để có thể lên được thiên đàng ạ. 왜 안 가냐고요? Nhưng mà tại sao lại không lên ạ? 그 티켓을 가져가야지. Mình phải cầm vé và lên chứ ạ? 자, 여기 예수님 양 옆에 십자가에 달린 두 강도가 있었습니다. Lúc Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh đã có hai tên cướp cùng bị đóng đinh với Đức Chúa Giêsu ạ. 누가복음 한번 Chúng ta cùng mở 찾아보시죠. sách Luca. 누가복음 Luca 23장입니다. đoạn 23. 누가복음 23장 32절 Luca đoạn 23 câu 32 ạ. 33절까지 읽어주세요. Và câu 33, họ cũng giải hai tên tội phạm khác để xử tử chung với Ngài. Khi đến một chỗ gọi là đồi sọ, họ đóng đinh Ngài vào thập tự giá cùng với hai tên tội phạm, một tên bên phải, một tên bên trái Ngài. 예. 예수님이 혼자 십자가에 못 박히신 것이 아니고요. Không phải là lúc đó Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá một mình à? 양 옆에 두 강도도 있었습니다. Lúc đó ở hai bên Đức Chúa Giêsu cũng có hai tên tội phạm 이 bị đóng đinh à? 십자가 형벌은요 아주 무서운 형벌이에요. Hình phạt thập tự giá là hình phạt rất là sợ à? 그래서 보통 끔찍한 죄인이 아니면 여기 달리지 않습니다. Nên nếu như không phải là một tội phạm nhân bình thường khủng khiếp thì nếu như không phải là một tội phạm khủng khiếp thì sẽ không bị đóng đinh ở trên này à? 그러니까 아주 흉악한 이 강도들인 거예요. Tức là người bị đóng đinh ở trên này phải là một cái tên tội phạm rất là gian ác à? 처음에는 이 두 사람이 예수님을 조롱하고 비웃었습니다. Ban đầu cả hai người này đều cười cợt và chế giễu Đức Chúa Giêsu à? 야, 네가 하나님의 아들이야? Ngươi mà là con trai của Đức Chúa Trời sao? 그럼 한번 내려와 봐. Nếu thế thì hãy thử 십자가에서. xuống khỏi thập tự giá đi. 그 십자가에서 내려오지도 못하는데 무슨 하나님의 아들이야. Trong khi còn không xuống được khỏi thập tự giá thì làm sao mà lại dám nói mình là con trai của Đức Chúa Trời chứ? 그런데요. Tuy nhiên 그 중에 한 사람이 마음이 바뀌었습니다. trong số đó có một người sau này đã thay đổi tấm lòng à? 39절. Câu 39 à? Một trong hai tên tội phạm bị treo cũng phỉ báng Ngài rằng ông không phải là Đấng Christ sao? Hãy tự cứu lấy mình và cả chúng tôi nữa. 40절. Câu 40. Nhưng tên kia của trách nó, mày đang chịu cùng một hình phạt, còn chẳng sợ Đức Chúa Trời sao? 한 사람은요. 마음이 바뀌고 Một người tấm lòng đã thay đổi ạ. 나중에 예수님을 받아들이게 되거든요. Và sau đó đã tiếp nhận Đức Chúa Giêsu ạ. 천국에 가게 됩니다. Và được vào thiên đàng ạ. 그런데 이 한 사람이 어떻게 구원받는지를 여기서 자세히 볼 수가 Tuy 있어요. nhiên chúng ta có thể thấy rõ một người có thể nhận được sự cứu rỗi như thế nào thông qua đây ạ. 내가 동일한 정죄를 받고서도 하나님을 두려워 아니하느냐? Mày đang chịu cùng một hình phạt, còn chẳng sợ Đức Chúa Trời sao? 예, 이 사람이 죄를 지을 때는 마음대로 죄 지었습니다. Khi mà người này phạm tội thì đã tha hồ phạm tội à? 아우 어떻게든 되겠지. Thôi 될 thế, 대로 되겠지. được thế nào thì được thế đấy. 아 뭐 죽으면 죽지. Mà thôi chết thì chết chứ sao? 무서운 게 어딨어. Lấy đâu ra cái gì 아 phải 나는 sợ? 내가 하고 싶은 대로 할 거야. Tôi cứ làm cái gì mà tôi thích thôi. 예, 그렇게 죄를 지었어요. Người này đã phạm tội như vậy à? 그런데 막상 잡히고 Nhưng mà sau khi mà bị bắt 십자가에 못 박히니까요. và bị đóng đinh trên thập tự giá 너무너무 고통스러운 거예요. thì cảm thấy rất rất đau đớn à? 야, 이 죄가 이렇게 무섭다는 것을 깨달았을 Người 겁니다. này có lẽ đã nhận biết được rằng tội lỗi là điều đáng sợ như thế nào à? 죄가 이렇게 무서운 거구나. Tội lỗi là điều đáng sợ như thế này ư? 그리고 또 하나 걱정되는 것이 Và có một điều nữa mà người này lo à? 유대인들은 하나님을 믿고 있잖아요. Những người Do Thái là những người tin vào Đức Chúa Trời à? 죽음 건너편에 하나님이 계시는데 Người ta nói rằng sau cái chết thì sẽ có Đức Chúa Trời à? 하나님 만나야 되는데 Mình sẽ phải gặp Đức Chúa Trời. 야, 거기서 받게 되는 이 심판은 얼마나 더 무서울까? Và sự phán xét sẽ gặp phải ở đó còn đáng sợ hơn như thế nào à? 그런 마음이 들었어요. Người này đã có tấm lòng suy nghĩ như vậy à? 너무너무 무서웠습니다. Người này rất rất sợ hãi à? 그래서 마음이 바뀌게 된 거예요. Bởi vậy nên tấm lòng của ngài này mới thay đổi à? 여러분 구원을 받기 위해서는 Thưa mọi người, để có thể nhận được sự cứu rỗi à? 예, 두려운 마음이 있어야 돼요. Mình phải có lòng sợ sệt à? 여기 접어두시고 Mọi người đánh dấu lại ở đây à? 이사야 66장입니다. Mở sang Ê-sai đoạn 66 à? 이사야 66장 Ê-sai đoạn 66 à? 예, 아직 구원받지 못한 사람들은 잘 보세요. Những người nào chưa nhận được sự cứu rỗi chúng ta nhìn kỹ xem nha. 이사야 66장 2절입니다. Ê-sai đoạn 66 câu 2 à?
나 여호와가 말하노라 나의 손이 이 모든 것을 지어서 다 이루었느니라 무릇 마음이 가난하고 심령에 통회하며 나의 말을 인하여 떠는 자 그 사람은 내가 권고하려니와. Tay ta đã làm ra mọi điều này và tất cả đều hiện hữu. Đức Giê-hô-va phán vậy, đây là người mà ta đoái xem, là người khiêm nhường và có tâm linh thống hối, người run sợ khi nghe lời ta phán. 마음이 가난한 자들 있잖아요. Có người có tấm lòng thống hối 정말 영혼의 참된 만족을 얻기 원하는 사람. Người mà có tấm lòng muốn đón nhận được sự đầy tràn trong linh hồn. 또 중심에 통회하는 사람. Người có tâm linh thống hối, khiêm nhường. 이 죄가 깨달아지면 이 통회가 올라옵니다. Khi mà mình nhận biết được tội lỗi thì trong tấm lòng sẽ cảm thấy thống hối 나의 말을 인하여 떠는 사람. Người run sợ khi nghe lời ta phán. 하나님 말씀 들으면 떨어요? Khi mà nghe lời của Đức Chúa Trời thì run sợ. 정말 하나님 말씀이 믿어지면 Khi mà mình thực sự tin lời của Đức Chúa Trời 사실이라는 것이 딱 믿어지면요. Khi mà mình tin đây là sự thật 무섭다니까요. thì mình sẽ có lòng sợ hãi 하나님 말씀 정말 무섭다. lời của Đức Chúa Trời thật sự đáng sợ 왜냐면 말씀대로 되니까요. Bởi vì mọi thứ đều xảy ra theo như lời của Đức Chúa Trời 하나님 살아계시잖아요. Đức Chúa Trời thực sự tồn tại 그러니까 두려운 거예요. Nên mình mới sợ 두려움이 있어야 Phải có sự sợ hãi 구원을 받을 수가 thì 있습니다. mới có thể nhận được sự cứu rỗi 다시 누가복음 22장 Chúng ta cùng mở lại sách 23장 Ê-sai đoạn 22 누가복음 đoạn Luca đoạn 23 41절 câu 41 우리는 우리의 행한 일에 상당한 보응을 받는 것이니 이에 당연하거니와 이 사람의 행한 것은 옳지 않은 것이 없느니라. Chúng ta bị phạt là đúng vì hình ta chịu xứng với việc ta làm nhưng người này không hề làm một điều gì sai trái. 예. 이 사람이요 죄를 깨달은 겁니다. Người này đã nhận biết ra tội lỗi của mình 내가 지은 죄는 Tội lỗi mà mình đã mắc 이런 끔찍한 형벌을 받아 마땅하구나. đáng để bị phạt như thế này. 예. 자기가 이렇게 벌 받은 짓을 했다고 고백하잖아요. Người này đã bộc bạch rằng mình đã phạm những tội đáng để bị phạt 그러니까 자기 죄가 깨달아져야지만 구원을 받을 수가 Tức là 있어요. bản thân phải nhận biết về tội lỗi của mình thì mới có thể nhận được sự cứu rỗi 이제 내가 지옥 갈 죄는 안 지은 것 같은데. Mà nếu như mà mình đem theo suy nghĩ rằng mình cũng đâu phạm tội gì đến mức phải đi xuống địa ngục đâu. 그렇게 생각하는 분들이 있을 수 있어요. Có thể là có vị suy nghĩ rằng mình đâu có ác đến mức phải đi xuống địa ngục đâu 보통은 그렇게 생각하겠죠. Thường thì là suy nghĩ như vậy đúng không 내가 뭐 사람을 죽였습니까? Tôi có giết người ai đâu. 내가 뭐 다른 사람 뭐 크게 피해 줬습니까? Tôi có gây thiệt hại lớn cho ai đâu. 성경에서 말하는 죄라는 것은 Nhưng mà tội lỗi ở trong Kinh Thánh nói đến 그 신분이를 말하는 거, 신분. là nói về thân phận của mình 우리가 죄인으로 태어난 거예요. Chúng ta đã sinh ra là tội nhân 실제로 또 죄를 많이 이렇게 지은 것도 맞고요. Và trên thực tế là mình cũng đã phạm tội 그리고 성경이 기준이기 때문에 Và vì Kinh Thánh là tiêu chuẩn 내 생각과 기준은 심판받을 때 아무 쓸모가 없어요. Nên là cái việc mà phán xét theo cái suy nghĩ và cái tấm lòng của mình nó không có tác dụng gì đâu 성경의 기준은 Bởi vì tiêu chuẩn của Kinh Thánh 아무 죄가 없어야지만 천국 간다 이거예요. 그게 phải 법이에요. là không có một tội lỗi nào thì mới được vào thiên đàng 또 아무 죄가 없는 분이 없잖아요. Và không có một người nào lại không có một tội nào đúng 그래서 không 성경이 말씀하고 있죠. Bởi vậy nên Kinh Thánh mới nói rằng 의인은 없나니. không có người công chính nào 의인이 없다고 그랬잖아요. Không có người công chính nào 그러니까 모든 사람이에게 구원이 필요한 거예요. Bởi vậy nên tất cả mọi người đều cần sự cứu rỗi 근데 구원은 답이고 죄인이라는 것은 문제입니다. Sự cứu rỗi chính là đáp án và tội nhân chính là vấn đề 내 죄가 지옥 갈 죄라는 것을 모르면 Nếu như mà mình không biết mình có tội phải đi xuống địa ngục 구원받기를 원하지 않겠죠. thì mình sẽ không muốn nhận được sự cứu rỗi đúng không 42절. Câu 42 예수여 당신의 나라에 임하실 때 나를 생각하소서. Câu 42 Rồi anh ta nói Lạy Giêsu khi Ngài vào vương quốc mình rồi xin nhớ đến con 불쌍히 여겨달라는 거예요. Ở đây người này có xin Đức Chúa Giêsu hãy thương xót mình 이 많은 죄를 지은 이 강도가요. Cái tên trộm đã phạm phải nhiều tội này 천국 가게 해달라고 감히 말할 수 있겠습니까? Liệu rằng có thể nào mà dám nói rằng xin cho mình vào thiên đàng được không 자기가 천국에 못 가는 사람이라는 것을 알고 있어요. Người này biết được rằng mình là người không được vào thiên đàng 그러나 Tuy nhiên 불쌍히 여겨달라고 부탁하는 겁니다. người này vẫn xin Chúa nhớ đến và thương xót mình
우리가 세상의 법정에서도요. Kể cả khi mà chúng ta đứng trước tòa án ở trên đời này ạ, 그 불쌍히 여겨달라는 말 할 수 있잖아요. chúng ta vẫn có thể mở lời xin là thương xót mình đúng không ạ? 반성하고 있으면요. 세상에서도 그 죄를 그 형벌을 감해 준다니까요. Khi mà mình có thái độ ăn năn thì quan tòa có thể giảm án cho mình ạ. 예수님이 이렇게 말씀하십니다. Đức Chúa Giêsu nói như thế này 내가 ạ. 진실로 내게 이르노니 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라. Thật, ta bảo con, hôm nay con sẽ được ở với ta trong Paradis. 43절이에요. Câu 43 đấy ạ. 예수님이요 3시에 돌아가셨어요. 오후 3시에. Đức Chúa Giêsu đã qua đời vào 3 giờ chiều ạ. 그리고 이스라엘의 하루는 저녁 6시가 되면 하루가 딱 끝나는 겁니다. Và một ngày của Israel sẽ kết thúc vào 6 giờ tối ạ. 그러니까 오늘 Bởi vậy nên ở đây Chúa có nói rằng hôm nay 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 말씀하신 것은요. con sẽ ở với ta trong Paradis, có nghĩa là 몇 시간도 안 돼서 바로 천국 갔다는 얘기예요. chẳng mấy nữa, chỉ mấy tiếng sau con sẽ đi vào trong thiên đàng ngay lập tức ạ. 어쩌면 천국이라는 곳은 Có khi 진짜 가까운 곳일 수 있어요. thiên đàng là nơi rất là gần với mình ạ. 죽으면 바로 천국 갑니다. Bởi vì ngay khi chết thì mình sẽ vào thiên đàng luôn ạ. 여기서 미국 가려면 몇 시간 걸려요? Từ đây qua Mỹ mất bao nhiêu tiếng ạ? 야, 한국 가려면은 5시간 정도 Từ 걸리잖아요. đây qua Hàn mất khoảng 5 tiếng đúng không ạ? 공항 가는 시간도 있고 Lại còn tính cả thời gian đi ra sân bay nữa, 기다리는 시간도 있고 thời gian chờ, 다 합치면은 tổng cộng gộp lại 오래 걸리죠? tốn nhiều thời gian đúng không ạ? 천국이 더 가까울 수 있어요. Nhưng mà có khi lên thiên đàng còn gần hơn và nhanh hơn 죽자마자 Ngay khi chết 천국이야. lên thiên đàng luôn 눈 탁 뜨면 천국이야. Nhắm mắt một cái mở mắt ra là ở thiên đàng 근데 반대인 사람도 있어요. Nhưng mà cũng có những người ngược lại 여기 한편 강도는 구원을 끝까지 안 받았어요. Cái một tên cướp còn lại là không chịu nhận sự cứu rỗi đến cùng 이제 힘이 빠지고 Dần dần chết đi 죽어갑니다. Dần dần chết đi 죽었어. Ừ. 눈 딱 떠보니까 Ngay khi mở mắt ra 지옥이에요. thì là địa ngục 이 십자가 고통보다 더 고통스러운 지옥에 떨어진다니까요. Người này đã rơi vào trong địa ngục là nơi chịu còn đau đớn hơn cả cái nỗi đau lúc còn đang sống 불속이에요, 불속. Là trong lửa đấy 거기서 어떻게 하루도 못 견뎌요, 우리는. Chúng ta không có thể nào mà chịu đựng ở trong địa ngục được 절대 거기 가면 Dù là 안 một 되는 ngày 거예요. tuyệt đối không có thể 사람들이 đi về đó 나랑 상관없는 얘기인 줄 안다니까 Người 이게. ta cứ tưởng câu chuyện này nó là câu chuyện không hề liên quan gì với mình 아니, 안 죽을 사람 있어요? Nhưng mà ở đây có ai là sẽ không chết không 안 죽을 사람 있어요? Ở đây có ai là sẽ không chết không 다 내 이야기입니다, 이게. Đây đều là câu chuyện của mình 대책을 세워야 돼요. Mình phải đưa ra đối sách 성경을 안 믿으려면 để mà không tin sách Kinh Thánh 성경이 안 믿어도 되는 틀린 책이라는 증거를 찾아야 되잖아요. Mình phải tìm ra chứng cứ rằng sách Kinh Thánh là sai để mình không tin 근데 그것도 아니에요. Nhưng mà bản thân còn không chịu đi tìm chứng cứ 성경 사실이라는 것도 인정해요. Công nhận là sách Kinh Thánh là sự thật 성경 사실이지. Sách Kinh Thánh là sự thật 하나님 계시죠. Có Đức Chúa Trời tồn tại 그런데 왜 확실하게 구원을 안 받냐고요? Nhưng mà sao lại không nhận được sự cứu rỗi chắc chắn 아니, 뭐 하는 거예요? Là sao 둘 중 하나 확실하게 선택해야죠. Mình phải lựa chọn rõ ràng một trong hai cái 중간은 없습니다. Không có giữa chừng 믿든지 안 믿든지 둘 Tin 중 hoặc không tin 하나입니다. chỉ có một trong hai 하나님이 계시든 안 계시든 둘 중 하나입니다. Chỉ có thể là một trong hai Có Đức Chúa Trời 내가 hoặc không có Đức Chúa Trời 천국 가든 지옥 가든 둘 중 Và 하나입니다. cũng chỉ có thể lựa chọn một trong hai Một là mình đi thiên đàng Hoặc hai là xuống địa ngục 한번 생각해 보세요. Mình hãy thử nghĩ một lần xem 내가 과연 어디로 갈까? Liệu rằng mình sẽ đi về đâu 어디로 갈 것 같아요? Mình có lẽ sẽ đi về đâu đây 아직 모르겠어요. Mình vẫn chưa biết rõ 좀 천국 갈 것 같은데 Có vẻ như là mình sẽ lên thiên đàng đấy 좀 불안하기도 하고. Nhưng mà vẫn hơi bất an 아유, 그렇게 하면 안 되죠. Để mà như vậy thì không được 누가 그렇게 해요? Ai lại để giữa chừng như vậy 확실해야 되는 거예요. Phải rõ ràng 확실해야 돼. Phải rõ ràng chắc chắn 확실하지 않으면 못 가요. Nếu không rõ ràng và chắc chắn thì không có thể lên được 확실하게 천국 갈 수 있도록 하셔야 돼요. Mình phải làm sao cho mình chắc chắn là mình sẽ được vào thiên đàng 불안하게 하시면 안 됩니다. Chứ mình không được để một cách bất an 아시겠어요? Được không 나한테 좋은 건데 Tại vì cái này là cái tốt cho mình Cho chính mình thôi 확실하게 하셔야 돼요. Nên là 확실하게. mình phải làm cho nó thật chắc chắn 자, 이 본문 말씀을 통해서 Thông qua cái nội dung câu Kinh Thánh chủ đề này 천국에 가는 방법은 믿음이라는 것을 알 수 있잖아요. Chúng ta có thể biết được rằng lên thiên đàng bằng đức tin 예,
행위로 가는 것이 아닙니다. chứ không phải lên thiên đàng bằng việc làm ạ. 뭐 착한 일을 하고 교회 다니고 Không phải do việc mình làm việc thiện hay mình đi hội thánh 또 뭐 봉사하고 뭐 hay mình phục 전도하고 vụ truyền giảng. 그것을 통해서 천국 가는 게 아니죠. Không phải thông qua những cái đó mà mình được lên thiên đàng 이 ạ. 강도는요 착한 일 한 게 없어요. Bởi vì như tên cướp này ạ, chưa từng có cơ hội để có thể làm việc thiện à. 이 십자가에 달려서 뭔 착한 일을 해? Lúc mà bị treo trên thập tự giá thì còn làm được cái việc thiện gì nữa à? 즉시로 갔잖아요. Nhưng mà ngay lập tức tên cướp này vẫn được vào thiên đàng à? 원하는 사람은 Người mà mong 즉시로 갈 muốn 수 à? 있는 겁니다. Người mong muốn thì có thể ngay lập tức đi à? 근데 원해야 돼, 원해야 돼. Nhưng mà phải mong muốn à? 그 중요한 겁니다. Cái đó là cái quan trọng à? 자, 이 얘기를 좀 더 드릴게요. Thầy sẽ chia sẻ thêm câu chuyện này à? 이 창세기에 보면은 Ở trong sách Sáng Thế Ký à, 아담과 하와가 có 나옵니다. nói đến Adam và Eva à? 이 아담과 하와는 선악과의 시험을 받았는데 Adam và Eva đã nhận cái thử thách về trái của cây biết điều thiện và điều ác à? 하나님이 먹지 말라고 한 선악을 알게 하는 과실을 먹었습니다. Họ đã đi ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác là Đức Chúa Trời phán là không được ăn à? 야, 이거는 시험이 시험. Đây chính là sự thử thách à? 시험이라는 것은 뭐예요? 자격을 주기 위해서 만든 제도죠. Thử thách chính là chế độ làm ra là để cho mình tư cách à? 운전면허 시험이다. Ví dụ như là có cái bài thử thách, bài thi 그러면- là để lấy bằng à? 그럼 뭐예요? Đó là để là mục 운전- đích làm gì ạ? 떨어뜨리려고 시험 보는 Có phải là 거예요? thi bằng để mục đích là để cho mình rớt không ạ? 시험 자격을 주려고 그러는 거죠. Mà 자격. thi như vậy là để cho mình cái tư cách là mình có được cái bằng đó à? 왜냐하면 자격 없는 사람이 운전을 하면 큰일 나잖아요. Bởi vì những người không có tư cách mà chạy xe thì sẽ gây chuyện lớn đúng không ạ? 사고가 날 수 Có 있잖아요. thể xảy ra tai nạn ạ. 그러니까 면허를 주려고 하는 거예요. Nên là phải có một 자격을. cái bài thi để cho người đó cái tư cách để chạy à? Chạy xe à? 자격이 되는 사람들에겐 자격을 주고 자격이 안 되는 사람들에게는 또 준비시키는 그것이 시험이죠. Thông qua bài thi để cho những người nào đạt tư cách có thể có được bằng, còn người nào chưa có tư cách thì để cho người đó chuẩn bị thêm ạ. 하나님은요 영원한 생명을 주시기 원했어요. Đức Chúa Trời đã mong muốn ban cho con người sự sống đời đời à? 그 영원한 생명을 주시려면 Nhưng để ban cho sự sống đời đời à? 받으려면 죄가 없어야 돼요. Thì phải là không có tội à? 그런데 아담과 하와는 Nhưng Adam và Eva 이 시험을 통과하지 못했습니다. đã không vượt qua được thử thách này à? 하나님 말씀을 들어야 되는데 Đáng nhẽ ra hai người phải nghe lời của Đức Chúa Trời à? 마귀 말을 듣고 말았어요. Nhưng mà họ đã nghe lời của ma quỷ à? 그래서 먹었잖아요. Vì vậy nên họ đã ăn đúng không ạ? 이게 사람은요 다 자기가 선택하는 겁니다. Con người thì đều đưa ra lựa chọn theo suy nghĩ của mình à? 하나님은 사람을 로봇으로 만들지 않으셨고 Con người, Đức Chúa Trời không có tạo ra con người giống như robot à? 예, 우리에게 자유 의지를 주셨어요. Ngài đã ban cho con người chúng ta ý chí tự do à? 스스로 하나님을 선택하게끔 만드신 겁니다. Đức Chúa Trời tạo ra chúng ta để cho chúng ta có thể tự lựa chọn Đức Chúa Trời à? 예. 그런데 아담과 하와는 이 선악과를 먹었습니다. Tuy nhiên là Adam và Eva đã ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác 진짜 à? 마귀가 얘기한 것처럼 눈이 밝아졌어요. Giống như ma quỷ đã nói, thực sự mắt của họ đã được mở ra. 자기가 벗은 것을 알게 됐어요. Họ đã nhận biết mình trần truồng à? 그 전에는 벌거벗고 막 다녔는데 Trước đó thì họ cứ trần truồng đi lại mà không thấy gì à? 우리 아이들은 그냥 벌거벗고 막 Giống 다니잖아요. như trẻ con hồi còn nhỏ cứ trần truồng chạy quanh nhà đúng không ạ? 근데 이제 성인이 되면 Nhưng mà sau này thành người lớn rồi à? 그렇게 안 하죠. Thì không có làm như vậy nữa đúng không ạ? 꼭 뭐 몰라도 되는 부분을 이 아담과 하와가 알게 된 겁니다. Adam và Eva đã biết cái điều mà mình nhất thiết không cần phải biết à? 그래서 부끄러움을 가리기 위해서 Nên là họ đã làm một cái khố 이 무화과 나무 잎으로 옷을 만들었습니다. bằng lá vả để che đi sự xấu hổ của mình à? 그런데 이게 옷이 안 돼요. Tuy nhiên cái này nó không có thể trở thành cái quần áo được à? 해가 돋고 Bởi vì khi mặt trời chiếu 금방 lên 말라서 부스러져요. nó nhanh chóng bị khô lại và vỡ vụn à? 하루는 하나님이 아담과 하와를 찾았습니다. Một ngày Đức Chúa Trời đã tìm đến Adam và Eva. 아담아 아담아 내가 어디 있느냐. Adam à, con ở đâu? 하나님 제가 부끄러워서 숨었습니다. Đức Chúa Trời, con sợ nên đi trốn. 하나님이 아셨어요. Đức Chúa Trời đã biết à? 선악을 알게 하는 나무의 실과를 먹었구나. Là họ đã ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác à? 그래서 이 둘은요 에덴 동산에서 쫓겨나게 됩니다. Nên Đức Chúa Trời đã đuổi hai người ra khỏi vườn Eden à? 그래서 그 뒤로 땀을 흘려야 먹고 살게 되고 Sau đó con người phải đổ mồ hôi ra mới có cái ăn à? 또 죄가 들어오고 Và có tội lỗi đi vào trong à? 질병이 들어오고 Bệnh tật cũng đi vào cùng à? 사망이 온 거예요. Sự 그때. chết cũng đi vào cùng à? 그런데 하나님이 Tuy nhiên Đức Chúa Trời à? 아담과 하와에게 가죽 옷을 입혀 주셨습니다. Lúc đó đã mặc cho Adam và Eva áo da thú à?
이 가죽 옷은요, 계속 입을 수 있잖아요. Áo da thú thì có thể liên tục mặc đúng không ạ? 예. 수치를 계속 가려줄 수 있잖아요. Cái áo da thú này có thể liên tục che đi cái sự xấu hổ à? 이게 십자가의 그림자거든요. Đây chính là hình bóng về thập tự giá. 이건 용서의 표입니다. 용서. Đây chính là dấu của sự tha thứ à? 비록 징계를 받았지만 Mặc dù họ đã bị sửa phạt à, 하나님이 아담과 하와를 용서하셨어요. nhưng Đức Chúa Trời đã tha thứ cho Adam và Eva. 이 아담과 하와는요, 깜짝 놀랐을 겁니다. Và có lẽ rằng Adam và Eva đã rất kinh ngạc à? 그때 짐승이 죽는 것을 처음 봤거든요. Lần đầu tiên họ thấy cảnh động vật bị giết chết như vậy, 피가 철철 흐르고, máu chảy tòng tòng. 예. 하나님이 가죽을 벗기셔서 옷을 만들어 주셨어요. Đức Chúa Trời đã lột da động vật và làm áo da thú cho họ à? 여러 가지 마음이 들었겠죠? Có lẽ họ đã có nhiều tấm lòng khi nhìn vào hình ảnh này. 야, 죄가 이렇게 끔찍한 거구나. À, tội lỗi là cái sẽ gây ra cái điều khủng khiếp như thế này. 죄 때문에 이 죄 없는 짐승이 죽었구나. Vì tội lỗi mà khiến cho một con động vật vô tội này phải chết. 너무 불쌍하기도 하고, Và họ cũng thấy nó rất là đáng thương à? 한편으로는 감사하기도 하고. Một phần cũng cảm ơn à? 예, 우리가 예수님을 바라볼 때 그렇잖아요. Khi mà chúng ta nhìn vào Đức Chúa Giêsu cũng vậy đúng không ạ? 야, 우리의 죄가 예수님을 찔렀구나. Tội lỗi của chúng ta đã đâm Đức Chúa Giêsu. 야, 우리 죄 때문에 예수님 저렇게 끔찍하게 Vì tội lỗi 돌아가셨구나. của chúng ta mà Đức Chúa Giêsu đã phải chết một cách khủng khiếp như vậy. 한편으로는 죄송하기도 하고, Một phần trong tấm lòng cũng vừa cảm thấy có lỗi, 또 한편으로는 감사하기도 하고. một phần cũng cảm tạ, 그렇죠? đúng không ạ? 그 이후로 이제 아담과 하와는 그 자녀들을 낳으면서 살아갔습니다. Sau đó Adam và Eva đã sinh con cái à? 하루는요, Một ngày à? 아담의 아들들이 제사를 드리기로 했습니다. Hai con trai của Adam đã dâng sinh tế lên cho Đức Chúa Trời à? 세월이 지난 후에 가인은 땅의 소산으로 제물을 삼아 여호와께 드렸고 아벨은 자기도 양의 첫 새끼와 그 기름으로 드렸더니 Sau một thời gian, Cain dùng thổ sản làm lễ vật dâng lên Đức Giê-hô-va, còn Abel dùng phần ngon nhất của trên đầu lòng trong bầy mình. 예, 그 아담의 아들들이 이렇게 제사를 지냈습니다. Các con trai của Adam thì đã dâng tế lễ à? 하나님께 드린 거예요. Dâng lên Đức Chúa Trời đấy ạ. 가인은 농산물을 정성껏 재배해서 Cain đã dùng những cái thổ sản mà mình thành tâm trồng cấy được. 아벨은 흠없는 양 새끼를 데리고 왔습니다. Còn Abel thì dùng một con chiên không tì vết dâng lên Đức Chúa Trời ạ. 그런데 하나님이 아벨의 제사만 받으셨어요. Tuy nhiên Đức Chúa Trời lại chỉ nhận tế lễ của Abel à. 도무지 이해가 안 되는 거예요. Và Cain không thể nào hiểu được ạ. 여호와께서 아벨과 그 제물은 연락하셨으나 가인과 그 제물은 연락하지 아니하신지라. Đức Giê-hô-va đoái đến Abel và lễ vật của ông, nhưng Ngài không đoái đến Cain và lễ vật của ông. 왜 그럴까요? Tại vì sao lại vậy ạ? 히브리서 11장에 이 답이 나옵니다. Ở trong sách Hebrew đoạn 11 có đáp án cho điều này ạ. 왜 하나님이 아벨의 제사만 받으셨는지. Ở trong này có nói lý do tại sao Đức Chúa Trời chỉ nhận cái sinh tế của Abel à? 믿음으로 아벨은 가인보다 더 나은 제사를 하나님께 드림으로 의로운 자라 하시는 증거를 얻었으니. Bởi đức tin, Abel đã dâng cho Đức Chúa Trời một sinh tế tốt hơn của Cain và ông được chứng nhận là công chính à? 아벨의 제사는요, 믿음의 제사인 거예요. Sinh tế à? Tế lễ của Abel là tế lễ của đức tin à? 가인의 제사는 자기의 의로 드린 제사예요. Còn tế lễ của Cain là tế lễ của sự công chính của mình à? 이 농산물이라는 것은 자기의 땀과 수고로 그것을 열심히 기르잖아요. Nông sản ạ, là cái mà mình vất vả, đổ mồ hôi công sức ra để trồng cấy thu hoạch được ạ. 자기 열심으로는 하나님께 나아갈 수가 없는 거예요. Bằng sự siêng năng của mình thì không có thể đến với trước Đức Chúa Trời ạ. 네, 요한복음 한번 Chúng 보시죠. ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음 1장. Giăng đoạn 1 ạ. 요한복음 1장 Giăng đoạn 1 ạ. 12절입니다. Câu 12 ạ. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 Nhưng bất cứ ai tiếp nhận Ngài, tức là tin danh Ngài, thì Ngài ban cho họ quyền trở nên con của Đức Chúa Trời. 이는 혈통으로나 육정으로나 사람의 뜻으로 나지 아니하고 오직 하나님께로서 난 자들이니라. Là những người được sinh ra không phải bởi khí huyết hoặc bởi ước muốn xác thịt hoặc bởi ý người, nhưng bởi Đức Chúa Trời. 예, 혈통, Huyết thống à? Khí huyết à? 모태 교인이다 이런 말 쓰죠. Cũng có những người là sử dụng cái cụm từ là 나는 기독교인으로 가정에서 태어났어요. tôi được sinh ra từ trong một gia đình theo Cơ đốc giáo. 엄마 Rồi. 뱃속에서부터 믿었어요. Tôi đã tin Chúa từ khi trong bụng mẹ rồi. 그 가문적인 그런 구원을 말하는 거예요.
Ở đây là đang nói về cái sự cứu rỗi mang tính là theo gia 그런 tộc 건 ạ. 없습니다. Không có cái gọi là sự cứu rỗi theo gia tộc đâu 그런 ạ. 건 없어요. Không có đâu ạ. 혈통으로 구원받는 거 아니에요. Không phải nhận được sự cứu rỗi theo khí huyết đâu ạ. 또 육정으로 Hay là bởi ước muốn của xác thịt ạ. 인간의 노력을 말하는 겁니다. Tức là nói về cái sự nỗ lực của con người ạ. 자기 열심과 자기 노력과 정성으로 Bằng cái sự nỗ 천국 lực 갈 수 chăm 없는 chỉ của 거예요. con người ạ thì không có thể nào mà vào thiên đàng được ạ. 또 사람의 뜻으로 Hoặc bởi ý người, 어떤 종교의 형식이라든지 không phải là dựa vào một cái hình thức nào đó của 또 tôn giáo 교육이라든지 hay là giáo dục 그런 것들로 mà 천국 갈 수 없습니다. đi vào thiên đàng được ạ. 오직 천국은 믿음으로 가는 거예요. Thiên đàng là chỉ có thể lên bằng đức tin thôi ạ. 이 믿음이 아벨은 어디서 생겼을까요? Vậy thì đức tin của Abel này được hình thành từ đâu ạ? 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암았느니라. Như vậy, đức tin đến từ những điều người ta nghe, mà người ta nghe là khi lời của Đấng Christ được giao giảng. 아담과 하와가 계속 이야기해 줬을 거예요, Có 아들들한테. lẽ rằng Adam và Eva đã liên tục chia sẻ với các con ạ. 어른들은 똑같은 얘기 계속 반복하죠. Người lớn thì hay liên tục nói đi nói lại một câu chuyện đúng không ạ? 저도 이렇게 들어보면 그 전에 들었던 얘긴데 Nhiều khi thầy Đúng nghe rồi. thì thấy là ủa ngày trước nói rồi mà sao giờ nói tiếp ta? 전에 그 전에 다 얘기하셨는데. Lần trước là nói rồi mà sao giờ nói tiếp ta? 근데 자기에게 큰 사건, 자기에게 있어서 큰 사건은 계속 반복해서 얘기하게 되죠. Nhưng mà đối với cái sự kiện nào rất là lớn và quan trọng thì bản thân sẽ liên tục nói đi nói lại về cái việc đó đúng không ạ? 아마 아담과 하와도 Có lẽ rằng cả Adam và Eva 이 에덴 동산에서 있었던 일들을 이야기했을 거예요. cũng đã nói câu chuyện giữa câu chuyện xảy ra trong vườn Eden cho con cái của mình ạ. 아들들아, Các con à, 원래 우리가 에덴 동산에 살았단다. vốn dĩ chúng ta đã sống ở trong vườn Eden. 거기는 너무나 아름다운 곳이었죠. Đó là một khu vực rất đẹp. 먹을 것이 풍부한 Ở 곳이었다. trong đó có rất nhiều đồ ăn. 거기는 일을 안 해도 되고 Ở đó không làm cũng được. 하나님과 직접 소통하고 Có thể trực tiếp nói chuyện với Đức Chúa Trời. 모든 것이 갖춰진 너무나 좋은 곳이었단다. Đó là nơi rất tốt và có thể làm được mọi thứ. 그런데 너희 엄마가 Nhưng mà mẹ các con 선악과를 먹어서 đã ăn trái của cây biết điều thiện và điều 나도 ác, 먹게 되고 rồi làm cho ba cũng ăn. 그래서 하나님께 쫓겨나게 되었단다. Nên là bị Đức Chúa Trời đuổi đi đấy. 그렇게 얘기했겠죠. Chắc là cũng đã nói với các con như vậy đúng không ạ? 그리고 가죽옷을 보여줬을 거예요. Và có lẽ họ cũng đã cho các con thấy cái áo da thú à. 그런데 하나님이 우리를 여전히 사랑하셔서 Nhưng mà Đức Chúa Trời vẫn yêu thương chúng ta 짐승을 죽여서 가죽옷을 해주셨지. nên đã giết động vật và mặc áo da thú này cho chúng ta. 그때 죄가 얼마나 끔찍한지를 알게 되었단다. Lúc đó chúng ta đã nhận biết được rằng tội lỗi là điều khủng khiếp như thế 그때 nào. 처음으로 죽는 모습을 보았지. Đó là lần đầu tiên chúng ta đã thấy hình ảnh mà động vật phải chết. 그 얘기를 해줬을 거야. Có lẽ rằng Adam và Eva đã nói như vậy với các con của mình ạ. 그 이야기를 들으면서 Và khi mà nghe câu chuyện đó 아벨은 Abel 깨달았어요. đã nhận biết được 아, 하나님께 나아가는 길이 con đường để đi đến với Đức Chúa Trời 짐승의 피였구나. phải là huyết của động vật. 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하는구나. Vì chính huyết là sinh mạng nên mới chuộc tội được. 그걸 알게 된 거예요. Abel đã nhận biết được điều này 그런데 가인은요, 똑같이 Nhưng mà- 들었는데 Nhưng mà Cain cùng là một nghe câu chuyện nghe cùng một câu chuyện 하나도 남는 게 없었어. nhưng không động lại cái gì trong lòng 아버지 왜 이렇게 길게 얘기하시냐? Sao cha nói dài thế nhỉ? 전에도 들었는데 Trước nói rồi nghe 다 rồi, 알아요. 뭐 나올지. biết rồi. 이거 Đằng sau cái câu 다음에 chuyện này là kể cái gì này? 뭐 Sau cái này kể 가죽옷 cái gì 얘기 này? Kiểu gì 나오고 cũng là nói áo da 또 thú 뭐 này, 피 얘기 나오고 rồi 다 là huyết 알아. này, 선악과 가죽옷 cái điều 피. thiện điều ác. 선악과 가죽옷 피. 다 알아. Biết hết 근데 Thuộc hết thứ tự 관심이 딴 데 있어요. Nhưng mà nghe tai thì ở đây nhưng mà quan tâm thì ở chỗ khác 빨리 나가서 할 거 많은데 Ra ngoài mình còn nhiều việc phải làm lắm. 농사도 지어야 되고 Bây giờ phải trồng 바빠요. nữa, bận quá. 네. 그래서 하나도 안 남은 거예요. Nên là không có động lại gì trong lòng 지금도 그런 사람이 있어요. Bây giờ có thể khi là cũng có những người đang như vậy ở đây 말씀을 여러 번 들어요. Nghe bài giảng nhiều lần rồi 그리고 이제 알아요. 다 알아. 뭐 Nên bây giờ 나올지. cũng biết kiểu gì nó sẽ nói cái gì 이스라엘 다음에 Sau 마지막 Israel 시대에 này sẽ nói 죄 đến thời cuối 얘기하고 cùng, rồi nói tội lỗi này, 또 심판 얘기하고 rồi sẽ nói đến phán xét này, 또 지옥 이야기 rồi 하실 sẽ nói đến 거고 địa ngục này. 야, 저 영상 나오면 아 이제 10분이면 끝나겠다. Ra cái bây giờ thầy chiếu cái video kia là chắc À. còn 10 phút nữa thôi. 다 알아요. Biết hết 근데 마음에 안 남아. Nhưng mà không có động lại gì ở trong lòng 왜 그럴까요? Tại vì sao lại vậy 가인처럼 들으면 안 돼요. Nếu mình nghe như Cain thì không được 그럼 하나도 안 남아요. Nếu vậy thì sẽ không động lại gì trong lòng 그러니까 하나님께 나아갈 때 엉뚱하게 나아가잖아요. Nên là khi đến với Đức Chúa Trời, đến với một cái trạng thái rất là lung tung beng đúng không ạ? 이 예물이 중요한 겁니다. 예물. Quan trọng ở đây là lễ vật 자, 아벨은 하나님께 예물을
드렸습니다. Abel cũng đã dâng lễ vật lên Đức Chúa Trời à? 이제 예물에 대하여 증거하셨다. Ngài chấp nhận về lễ vật ấy. 믿음은요 대상과 내용이 있습니다. 믿음에는 Đối với đức tin thì nó có hai cái là nội dung và đối tượng à? 여기 사도행전에 보시면은 Ở trong công vụ các sứ đồ ở đây à? 주 예수를 믿으라 이렇게 되죠. Có nói là tin Chúa là Đức Chúa Giêsu. 복음을 믿으라. Hãy nhận tin lành. 믿음의 대상은 예수님이에요. Đối tượng của đức tin ở đây là Đức Chúa Giêsu à? 그리고 믿음의 내용은 복음이에요. Và nội dung mà chúng ta tin ở đây là tin lành à? 자, 예를 들어 보겠습니다. Ví dụ như ở đây ạ. 여기 두 사람이 있어요. Ở đây có hai người ạ. 하나는 선량한 사람이고 Một người là một người rất thiện lành ạ. 하나는 불량한 사람이에요. Một người là một người gian ác ạ. 평생을 선하게 살았어요. Cái người thiện lành này là sống cả đời hiền lành ạ. 그래서 하나님이 나를 도와주실 거야, 지켜주실 거야 그렇게 nên là 생각합니다. ông suy nghĩ rằng chắc chắn là Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ mình, sẽ bảo vệ mình thôi. 하루는 이 강을 건너가는데 Và một ngày ông chuẩn bị đi qua sông ạ. 이 얼음의 두께가 얇아요. 2cm밖에 안 돼. Nhưng mà độ dày của lớp băng trên sông chỉ có 2 cm rất là mỏng ạ. 건너갈 수가 없어요. Nó không thể bước qua được ạ. 근데 믿음이 대단해요. Nhưng mà đức tin của người này rất lớn ạ. 하나님이 날 도와주시는데 Đức Chúa Trời kiểu gì cũng giúp mình. 내가 이 강 하나 못 건널까 봐. Mình lại không sợ, mình lại sợ không có thể bước qua sông ạ. 믿습니다. Tôi tin ạ. 믿습니다 하고 Tôi tin rồi sau đó 갔어요. bắt đầu bước đi ạ. 어떻게 될까요? Rồi sau đó như thế nào ạ? 빠지는 거예요. Rồi bị rớt xuống dưới à? 왜? Tại vì sao ạ? 믿음은 좋았는데 Mặc dù đức tin của người này tốt ạ, 대상이 잘못됐어요. nhưng cái đối tượng mà người này tin thì lại sai ạ. 믿지 말아야 될 건 믿은 거예요. Lại tin vào điều không được tin ạ. 이 세상의 종교들이 그렇습니다. Tôn giáo ở trên đời này là như vậy ạ. 예. 대상이 중요하죠. Quan trọng là đối tượng đúng không ạ? 자, 그런데 이 사람은 Nhưng mà người gian ác này ạ, 나쁘게 생겼죠. trông mặt đã thấy ác rồi đúng không ạ? 평생 나쁜 짓 했습니다. Cả đời đã sống gian ác à? 그래서 자기도 알아요. Người này cũng biết à? 벌 받을 것 같다. Sợ là mình bị trời phạt à? 하나님 앞에 내 바르게 못 살았는데. Tại vì mình chưa có sống đúng đắn trước mặt Đức 이때는 Chúa Trời à? 얼음이 20cm가 얼었어요. Nhưng mà độ dày của lớp băng lúc này là 20 cm à? 20cm면은 이제 사람 올라가도 되잖아요. 20 cm là người có thể bước đi trên đó đúng không ạ? 덜덜덜덜 떨면서 건너갑니다. Người này bước qua vừa run rẩy lẩy bẩy vừa đi à? 건너가요? 안 가요? Có thể bước qua sông không ạ? 건너가죠. Vẫn có thể bước qua sông ạ? 믿음의 대상이 확실하잖아요. Bởi vì cái đối tượng của niềm tin người này rất là rõ ràng ạ. 그래서 이 믿음은 내 마음을 믿는 게 아니고요. Quan trọng ở đây tin là không phải tin tấm lòng mình ạ. 주 예수를 믿는 겁니다. Quan trọng là tin vào đối tượng, và đối tượng ở đây là Chúa, là Đức Chúa Giêsu ạ. 복음을 믿는 겁니다. Và tin vào nội dung là tin lành ạ. 그래서 약속이 있으면 Nếu như có hứa hẹn 그 약속을 붙잡고 우리가 당당하게 갈 수 있잖아요. thì mình có thể nắm giữ vào lời hứa hẹn đó và đi một cách đường hoàng, đường chính chính đúng không ạ? 비행기 탈 때도요. Kể cả khi mà mình lên máy bay ạ, 티켓 하나 가지고 mình chỉ cần cầm tấm vé máy bay ạ, 타는 거예요. có thể đi máy bay ạ. 그게 영수증이거든. Đó chính là cái hóa đơn ạ. 또 비행기 타도 된다는 약속이거든요. Và đó cũng là lời hứa là mình có thể lên máy bay ạ. 그거 공항에 보여주면 다 통과돼요. Mình đưa ra ở sân bay thì người ta cho mình đi qua ạ. 우리는 천국 갈 때 뭐 보여드려야 돼요? Khi mà chúng ta đi vào thiên đàng thì mình phải cho thấy điều gì ạ? 성경 보여드리면 돼요. Mình cho thấy kinh thánh à? 내 죄를 완전히 사해 주셨다고 Rằng là mọi tội lỗi, 말씀하시지 않았느냐? chẳng phải là Chúa đã nói rằng mọi tội lỗi của mình đã được Chúa xóa bôi rồi hay sao? 다 이루었다고 말씀하셨죠. Chúa đã nói rằng mọi việc đã hoàn tất. 이 성경 말씀 붙잡고 가는 거예요. Mình nắm giữ là nắm giữ lời hứa, lời kinh thánh này mà đi ạ. 예, 그죠? Đúng không ạ? 아까 처음에 찾았던 Đây là 말씀입니다. câu kinh thánh lúc đầu chúng ta tìm à. 깨달은 날부터 Từ ngày anh em đã nghe và hiểu, 열매를 맺어 자라는도다. kết quả và phát triển. 이제 아이가 태어나면 어때요? Khi mà một đứa trẻ sinh ra rồi thì thế nào ạ? 이제 성장해야 되잖아요. Nó phải trưởng thành lên đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 성장하지 않으면 근심이 됩니다. Nếu như không trưởng thành thì sẽ trở thành nỗi lo âu ạ. 이 아이는 30살이 넘었어요. Đứa trẻ này đã hơn 30 tuổi ạ. 근데 성장이 안 되는 Nhưng 거예요. mà không có trưởng thành được ạ. 이 사람도 마찬가지입니다. Người này cũng vậy ạ. 가끔씩 이런 사람들이 있어요. Thỉnh thoảng cũng có người như này ạ. 뭔가 이렇게 몸에 문제가 생겨서 성장을 안 하는 거예요. Trên cơ thể có vấn đề gì đó mà dẫn đến không trưởng thành được ạ. 성장을 안 하면 가족들이 근심하게 됩니다. Không có trưởng thành, tăng trưởng thì sẽ khiến cho gia đình lo lắng ạ. 자, 여기 포도나무 보여드릴게요. Ở đây thầy sẽ cho mọi người xem một gốc của cây nho ạ. 포도나무 한 그루인데 Đây chỉ là một gốc của cây nho thôi ạ. 4천 송이의 포도가 열렸습니다. Nhưng mà nó lại sinh ra 4.000 어떻게 chùm nho 보면 ạ. 경이롭잖아요 이게. 옆에서 최대한 대로 노력은 하지만 이 나무 자체가 너무 경이로운 거예요.
멋있죠. Rất là tuyệt vời đúng không ạ? 우리도 많은 열매를 맺는 것을 하나님 바라시거든요. Và cái việc mà chúng ta sinh ra nhiều trái đó cũng là điều mà Đức Chúa Trời mong muốn à. 예, 출산 직후 초유를 꼭 먹여라. Nhất định phải cho trẻ ăn sữa non ngay sau khi sinh. 참 하나님이 사람을 신기하게 만드신 Đức Chúa 건데 Trời ạ, đã tạo ra con người của mình rất là thần kỳ ạ. 아이가 태어나면 어머니 가슴에서 모유가 나옵니다. Ngay khi đứa trẻ được sinh ra thì ở tại ngực của mẹ tuyến vú sẽ sản sinh ra sữa ạ. 그리고 이 아이가 성장하는 그 기간에 맞춰서 모유의 그 영양분이 좀 달라진다고 하죠. Và thành phần dinh dưỡng ở trong sữa mẹ ạ, sẽ thay đổi dần dần theo từng tháng mà con lớn lên ạ. 특별히 아이가 출산하고 한 열흘 정도 사이에 나오는 그 모유가 초유라고 합니다. Đặc biệt ạ, sữa mẹ được sinh ra sau 10 ngày mà con sinh ạ, cái đấy được gọi là sữa non ạ. 예, 그걸 꼭 먹어야 된다는 거예요. Cái sữa non này là cái sữa mà nhất định phải cho con bú ạ. 그래서 야, 이제 구원받은 분들이 이런 생각할 수 있습니다. Và những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ, bây giờ có thể suy nghĩ rằng ạ, 이제 구원받았으니까 bây giờ nhận được sự cứu rỗi rồi. 이제 나중에 Nên 교회 là, 다니고 싶을 때 나와야 nên là 되겠다. thôi sau này lúc nào muốn đến hội thánh thì đến cũng được. 그렇게 생각하시면 안 돼요. Mình nghĩ như vậy thì không được ạ. 구원받으면요. Ngay khi nhận được sự cứu rỗi ạ, 바로 신앙생활 하셔야 돼요. thì mình phải thực hiện đời sống đức tin luôn ạ. 그게 초유를 먹는 거예요. Đó là việc mình ăn sữa non ạ. 네. 자, 이 중요한 거는 모이는 겁니다. Quan trọng là việc nhóm lại ạ. 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 힘쓰고 Ngày nào họ cũng chuyên tâm đến đền thờ. 이 사도행전 2장에 기록되어 있는 이 모습은 Hình ảnh được ghi chép trong công vụ sứ đồ đoạn 2 ạ. 초대교회의 모습이잖아요. Là hình ảnh của hội thánh đời đầu ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 교회가 시작됐을 때에도 Kể cả khi mà hội thánh mới bắt đầu ạ. 강조된 게 뭐예요? Cái điều mà nhấn mạnh ở đây là gì ạ? 모이는 것을 강조하시는 Đó 거예요. chính là nhấn mạnh về việc nhóm họp ạ. 그리고 모이기를 패하는 어떠한 사람들의 습관과 같이 하지 말고 Chớ bỏ sự nhóm lại như mấy kẻ quen làm. 더욱 모이자 이랬죠. 더욱 Ở đây có 모이자. nói là phải khuyên bảo nhau nhóm lại ạ. 그날이 가까움을 볼수록 Ờ, 그날이 가까움을 볼수록 Nếu anh em thấy ngày của Chúa càng gần chừng nào, 예수님이 다시 오시는 날은 교회가 완성되는 날이죠. ngày mà Đức Chúa Giêsu đến lại ạ, đó chính là ngày mà hội thánh được hoàn tất 그러니까 ạ. 교회가 시작되고 끝날까지 Từ ngày hội thánh bắt đầu và cho đến khi kết thúc ạ. 중요한 게 뭡니까? Thì điều được nhấn mạnh quan trọng ở đây là gì ạ? 모이는 거예요. Đó chính là việc nhóm họp ạ. 요한복음 15장 보세요. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 15 ạ. 요한복음 15장 Giăng đoạn 15. 요한복음 15장 1절 Giăng đoạn 15 câu 1 ạ. 내가 참 포도나무요 내 아버지는 그 농부라. Ta là cây nho thật, cha ta là người trồng nho. 4절 Câu 4 ạ. 내 안에 거하라 나도 너희 안에 거하리라. 가지가 포도나무에 붙어 있지 아니하면 절로 과실을 맺을 수 없음 같이 너희도 내 안에 있지 아니하면 그러하리라. Hãy cứ ở trong ta thì ta sẽ ở trong các con như cành nho, nếu không ở trong cây nho thì tự nó không thể ra quả được. Nếu các con không cứ ở trong ta thì cũng như vậy. 예, 구원받은 사람은 이제 포도나무 되시는 예수님에 붙어 있는 가지가 돼야 됩니다. Người đã nhận được sự cứu rỗi thì phải gắn vào Đức Chúa Giêsu, tức là đấng trở thành cây nho ạ. 예. 그런데 예수님 또 명령하시죠. 내 안에 거하라 말씀하시죠. Đức Chúa Giêsu thì đã mệnh lệnh rằng hãy cứ ở trong ta, 내 안에 거하라. hãy cứ ở trong ta. 이것도 또 선택이거든요. Đây cũng là sự lựa chọn à. 내가 주 안에 거할 수도 있고 안 거할 수도 있고. Mình có thể là lựa chọn ở trong Chúa và có thể là lựa chọn không ở trong Chúa. 이 거하라는 말은요. Cái việc mà ở trong 예, 단순히 교회에 와라 이런 뜻이 아닙니다. nó không phải đơn thuần chỉ mang theo ý nghĩa là hãy đến hội thánh 예, 교회와 같이 운명을 함께 하라는 뜻이에요. mà là cùng chung vận mệnh với hội thánh 그리할 때 열매를 맺을 수 있다는 Khi 거예요. đó thì mình có thể kết được trái 에베소서에 보면은 Ở trong sách Epheso 에베소서 한번 Chúng ta 찾아보시죠. cùng mở sách Epheso. 에베소서 1장 Epheso đoạn 1 23절입니다. câu 23. 교회는 그의 몸이니 만물 안에서 만물을 충만케 하시는 자의 충만이니라. Hội thánh là thân thể Ngài, là sự đầy dẫy của đấng làm viên mãn mọi sự trong mọi loài. 그래서 교회와 함께하는 것 Cái việc mà cùng chung với hội thánh 그것이 교회 안에 주 안에 거하는 거예요. đó chính là việc ở trong Chúa.
예, 그래야 열매 과실을 신앙의 과실을 많이 맺힐 수가 있습니다. Phải thế thì ở trong đức tin mới có thể kết được nhiều trái à. 이게 안 되면은 Nếu như không làm được điều này à 과실을 맺힐 수가 없어요. thì không có thể kết trái được à. 교회는 뭐가 교회예요? Hội thánh được gọi là gì à? 여기 고린도전서 1장. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 à. 교회 우리가 생각하는 그 건물, 교회 건물은 교회 당이라고 이야기하죠. Cái tòa nhà hội thánh mà chúng ta hay nghĩ ở đây đó chính là nhà hội thánh thôi à. 네, 교회는 Còn hội thánh ạ, 건물이 아닙니다. không phải là chỉ về tòa nhà. 고린도전서 1장 2절입니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 câu 2 có nói à. 고린도에 있는 하나님의 교회 곧 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고 성도라 부르심을 입은 자들과 Kính gửi hội thánh Đức Chúa Trời tại Cô-rinh-tô và những người đã được thánh hóa trong đấng Christ được gọi là thánh đồ cùng với tất cả những người ở khắp mọi nơi đang kêu cầu danh Chúa chúng ta là Đức 여기 Chúa Giêsu. 교회가 무엇인지 나오죠? Ở trong này có nói hội thánh là gì đúng không ạ? 네, 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고 성도로 부르심을 입은 자들 Là những người đã được thánh hóa trong đấng Christ Giêsu được gọi là thánh đồ. 구원받은 사람을 가리키는 Tức 거예요. là chỉ về những người đã nhận được sự cứu rỗi à? 그래서 교회 Hội thánh à? 예, 베트남어로 거룩한 무리잖아요. 거룩한 무리. Theo tiếng Việt của chúng ta đó là hội thánh có nghĩa là nhóm thánh khiết đúng không ạ? 예, 헬라어로는 Theo 에- tiếng Hy Lạp ạ, 에클레시아라고 하는데 có nghĩa là ecclesia, 구별된 무리, 빼어낸 무리라는 뜻입니다. có nghĩa là một nhóm biệt riêng ạ. 사람을 가리키는 거예요. Là chỉ về con người ạ. 그래서 교회당 안에 건물 안에 수천 명이 모여도 Nên là cho dù ở trong tòa nhà hội thánh có hàng nghìn người nhóm lại đi nữa, 거기 구원받은 사람이 없으면 nhưng nếu như ở đó không có người nhận được sự cứu rỗi 거기 교회 아니죠. thì đó không phải là hội thánh à? 교회 건물이 없어도요. Cho dù không có tòa nhà hội thánh 천막을 짓고 모이더라도 cho dù là lập lều lên và nhóm lại với nhau 구원받은 사람들이 모여 있는 그곳이 교회라는 thì 거예요. chỉ cần là nơi mà có những người nhận được sự cứu rỗi nhóm lại thì đó là hội thánh 교회의 목표 그 교회의 존재 목적은 무엇입니까? Mục đích tồn tại của hội thánh là gì 교회는 왜 있을까요? Tại vì sao lại có hội thánh 영혼을 건지기 위해서 있는 거예요. Có là để cứu vớt linh hồn 예. 병원은 Bệnh viện 생명을 건지기 위해서 있잖아요. Tồn tại là để cứu vớt sinh mạng đúng không 예, 병원이 아주 깨끗해요. Ở bệnh viện sạch thế. 시설도 좋고 Trang thiết bị cũng tốt. 의사도 멋있어요. Bác sĩ cũng rất là ngầu. 의사 친절하고 Bác sĩ vừa thân thiện, 막 서비스도 좋아. dịch vụ cũng tốt, 친절해. thân thiện 그런데 들어가기만 하면 죽어요. Tuy nhiên cứ bệnh nhân nào vào trong bệnh viện đó thì lại chết 약만 주면 그냥 죽어버려 그냥. Chỉ uống thuốc cái là chết 그런 병원 가면 안 되죠. Nếu như mà là những cái bệnh viện như vậy và chúng ta mà đến đó thì không được đúng không 병원의 존재 목적은 Mục đích tồn tại của bệnh viện 병을 고쳐서 생명을 살리는 거예요. là phải chữa bệnh và cứu sống người đó 교회도 마찬가지입니다. Thì hội thánh cũng tương tự vậy 교회가 왜 있냐? Tại vì sao lại có hội thánh 복음을 전해서 Đó là để truyền giao tin lành 영혼을 건지는 게 교회의 Và 목적입니다. cứu vớt linh hồn đó chính là mục đích của hội thánh 그게 안 되면 Còn nếu như không vậy 교회로서 합당치가 않은 거예요. thì không có thể đúng đắn là một hội thánh 이해되시죠? Mọi người hiểu không 자, 그래서 신앙생활이라는 구원받은 이후에 신앙생활이라는 것은 모이는 생활이고 Bởi vậy nên đời sống đức tin sau khi nhận được sự cứu rỗi là đời sống nhóm lại 그리고 이 말씀 생활이에요. 말씀 Và 생활. là đời sống lời của Chúa 갓난 아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. Anh em hãy khao khát sữa thiêng liêng thuần khiết như trẻ sơ sinh 여기 자라게 한다고 그랬잖아요. 자라게. Ở đây có nói để lớn lên đúng không ạ? 예. 이게 영어로 보면은 말씀의 젖입니다. Ở trong tiếng Anh thì có nói đây là sữa lời là sữa của Chúa 이 아이가 엄마 젖을 열심히 먹어요. Đứa trẻ thì đang ăn sữa của mẹ rất là chăm chỉ 땀이 뻘뻘 납니다. Ăn đến mức mà đổ hết mồ hôi ra 우리가 하나님 말씀 이렇게 먹어야 돼요. Chúng ta cũng phải ăn lời của Đức Chúa Trời như vậy 얼마나 예뻐요. Đẹp biết bao 그렇죠? Đúng không ạ? 내 입을 넓게 열라. Hãy há miệng to 내가 Hãy há 채우리라. to miệng người ra thì ta sẽ làm cho đầy 잘 먹는 아이가 Những đứa trẻ mà 무럭무럭 자라요. ăn giỏi thì sẽ lớn lên như thổi 그래서 이 주일 설교 또 수요 설교 또 각종 모임에서 우리가 말씀을 잘 들어야 되고 Bởi vậy nên chúng ta phải lắng nghe thật tốt những bài giảng như bài giảng ngày Chủ nhật, bài giảng thứ tư hay bài giảng buổi nhóm của 또 mỗi 이제 nhóm 개인적으로도 이 성경을 계속 읽으십시오. Và về mặt cá nhân thì chúng ta cũng cứ liên tục đọc kinh thánh 아시겠죠? Được không 그게 양식이 되는 겁니다. Đây chính là trở thành lương thực cho chúng 그래야 ta 성장할 수 있습니다. Phải thế thì mình mới có thể trưởng thành được
이 신앙생활은 은혜 갚는 생활이에요. Đời sống đức tin là đời sống báo đáp ân điển à? 이 아이가 Đứa trẻ này à, 까마귀한테 이거 먹이를 줬어. đã cho những con quạ đồ ăn à? 그러니까 까마귀가요. Nên là những con quạ này à, 이렇게 하나씩 물어다 주더래요. nó đã công một vài cái đồ dụng về cho cái cậu bé này à? 까마귀도 Kể cả con quạ, 뭔가 보답하고 싶은 거예요. nó cũng có tấm lòng biết ơn và báo đáp à? 혹시 모릅니다. 여기에 다이아몬드 주워다 줄지도 Đâu biết 몰라요. chừng có khi một ngày nào đó lại vác kim cương về cho à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 자, 여기 한번 볼까요? Chúng ta cùng xem cái này ạ. 여기 노래 한 곡 들려드릴게요. Thầy sẽ cho mọi người nghe một bài hát à? Trong khi đang chuẩn bị bữa tối thì con trai nhỏ của tôi bước vào bếp rồi đưa cho tôi một mảnh giấy ghi gì đó. Nên tôi lau tay vào tập về rồi cầm tờ giấy đó và đọc. Bên trong tờ giấy đó ghi như thế này: tiền nhổ cỏ là 5 đô. Tiền mà con tự dọn giường trong tuần này là 1 đô. Tiền sai vặt đi mua đồ là 50 xu. Tiền chăm em trong lúc mẹ đi vắng là 25 xu. Tiền đi vứt rác là 1 đô. Tiền nhận được bảng điểm tốt là 5 đô. Tiền quét sân là 2 đô. Tổng số tiền cần nhận là 14 đô và 75 xu. Tôi nhìn thấy con đứng đó với ánh mắt đầy mong đợi. Bất chợt, những ký ức ùa về trong tâm trí của tôi. Và thế là tôi cầm bút lên, lật mặt sau của tờ giấy, rồi viết như thế này: Dòng ra 9 tháng, mắt con trong bụng khôn khó biết mấy, không đâu. Rồi những đêm thức trắng để cầu nguyện và chăm sóc lúc con bên không đâu. Giọt nước mắt rơi mỗi đêm nuôi con cực nhau, mẹ tính như không một đồng. Toàn bộ yêu thương lớn lao con đã nhận, lâu nay tình như không đồng. Rồi bao đêm luôn bất an và mỗi lo âu cho con không đồng. Lời khuyên gian tri thức kia, tình học cho bao năm tháng qua không đồng. Đồ con chơi hay áo con mặc thêm nhiều lần lâu mỗi con không đồng. Toàn bộ yêu thương lớn lao con đã nhận, lâu nay tình như không đồng. Khi con đọc xong tờ giấy mà tôi viết, trên mắt con đã ướt nhòe. Rồi con ngước nhìn tôi với đôi mắt rưng rưng và nói: Mẹ ơi, con yêu mẹ nhiều lắm. Và rồi con cầm bút lên và viết thật to lên tờ giấy rằng đã trả hết. Toàn bộ yêu thương lớn lao con đã nhận, lâu nay tình như không đồng. 네, 부모님의 사랑을 생각할 때에도 Kể cả khi mà chúng ta nhớ đến tình yêu thương của cha mẹ, 그 사랑을 알면은 어떤 마음 들어요? 갚고 싶은 마음이 khi mà chúng 들어요. ta biết tình yêu thương đó thì chúng ta có tấm lòng gì ạ? Chúng ta có tấm lòng muốn báo đáp đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao? 그래서 이 사랑을 깨달은 사람은 Bởi vậy nên những người mà nhận biết tình yêu thương 다 갚고 싶은 마음이 đều có 듭니다. tấm lòng muốn báo đáp báo trả. 헬라인이나 야만이나 지혜 있는 자나 어리석은 자에게 다 내가 빚진 자라. Tôi mắc nợ cả người Hy Lạp lẫn người bán khai, cả người thông thái lẫn người dốt nát. 사도 바울은 예수님으로부터 빚을 진 사람이에요. Sứ đồ Phaolô là người mắc nợ Đức 무슨 Chúa Giêsu à? 무슨 빚입니까? Là món nợ gì à? 은혜의 빚, Là món nợ ân điển à? 사랑의 빚. Là món nợ tình yêu thương 그 à? 빚을 지었습니다. Ông đã mắc món nợ này à? 그래서 보답하고 싶은 거예요. Nên ông muốn báo đáp à?
구원받은 사람의 특징 중에 하나가 Một trong những đặc trưng của những người đã nhận được sự cứu rỗi 하나님을 사랑하는 겁니다. là yêu thương Đức Chúa Trời 예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. Dù chưa thấy Ngài, anh em vẫn yêu mến Ngài. 예, 우리는 예수님을 본 적이 없어요. Chúng ta chưa bao giờ thấy Đức Chúa Giêsu trên thực tế 성경을 통해서 Nhưng mà thông qua sách Kinh Thánh 예수님을 알게 됐죠. chúng ta đã biết về Đức Chúa Giêsu 그런데 그 십자가의 사랑을 깨달으면 Tuy nhiên khi mà mình nhận biết được tình yêu thương của thập tự giá 이상하게 예수님을 사랑하는 마음이 들어요. thì một cách kỳ lạ là chúng ta lại có tấm lòng là yêu thương Chúa. 그러니까 여러분 교회 오는 이유가 뭐예요? Như chúng ta, lý do mà chúng ta đến hội thánh là gì 천국 가려고 오는 거 아닙니다. Không phải là mình đến hội thánh là để lên thiên đàng 그건 이미 하나님께서 다 이루어 주셨고 Bởi vì việc đó Đức Chúa Giêsu đã hoàn tất rồi 예수님 때문에 오는 거예요. Mình đến hội thánh là vì Đức Chúa Giêsu 예수님이 그것을 원하시거든요. Và bởi vì đây là điều mà Đức Chúa Giêsu 내 muốn 안에 거하라 Điều Chúa muốn 원하시잖아요. Điều Chúa muốn ở đây là hãy cứ ở trong ta. 나에게 큰 은혜를 주신 예수님께서 Đức Chúa Giêsu đấng đã ban ân điển to lớn cho mình 기뻐하시잖아요. Ngài vui mừng đúng không ạ? 그러니까 교회에 오는 거예요. Nên là chúng ta mới đến hội thánh 이후의 모든 신앙생활이 마찬가지입니다. Đối với mọi đời sống đức tin sau này cũng vậy 내가 말씀을 읽는 것도 그렇고 Cái việc mình đọc sách Kinh Thánh cũng vậy 말씀을 지키는 것도 그렇고 Việc mình tuân giữ lời Kinh Thánh cũng vậy 누군가를 용서하는 것도 그렇고 Cái việc mà mình tha thứ cho ai đó cũng vậy 또 교회 안에서 순종하는 것도 그렇고 Cái việc vâng phục ở trong hội thánh cũng vậy 다 예수님 때문에 하는 거예요. Đều là làm vì Đức Chúa Giêsu 예수님이 기뻐하시니까. Vì là Đức Chúa Giêsu vui mừng về điều này 자, 선물을 준 사람이 있고 이 선물이 있습니다. Có món quà và người tặng quà. 어릴 때는 Hồi còn nhỏ 이 선물에만 관심이 있어요. mình chỉ quan tâm đến món quà. 그래서 저도 가끔씩 이제 아이들한테 선물을 주면 Nên thỉnh thoảng thầy mà cho các con thầy quà 너무 좋아하죠, 아이들이. thì chúng nó rất là thích 근데 선물에만 관심이 있어요. Nhưng mà nó chỉ quan tâm đến quà thôi 그런데 이 나이가 이제 먹고 성장을 하면은 Khi mà lớn rồi, dần có tuổi rồi 선물보다도 thì so với món quà 더 중요한 게 뭔지 알게 되죠. thì mình sẽ biết được rằng cái nào quan trọng hơn 그 선물을 준 사람이 더 중요한 Mình sẽ quan trọng cái người mà tặng quà cho mình hơn 그렇잖아요. Đúng không ạ? 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng vậy 우리에게 구원의 선물을 주셨는데 Ngài đã ban cho chúng ta món quà là sự cứu rỗi 이거보다 더 중요한 게 뭐예요? Nhưng mà điều còn quan trọng hơn điều này là gì 선물을 주신 하나님이 더 중요한 Đó là 거예요. Đức Chúa Trời, đấng đã tặng món quà này cho mình 그래서 이 구원받은 이후에는요, Sau khi nhận được sự cứu rỗi 우리가 주님을 기쁘시게 하는 생활을 하는 거예요. Chúng ta có một đời sống làm Chúa vui lòng 네. 우리가 주님 뜻대로 살면 Khi mà chúng ta sống theo ý muốn của Chúa 하나님 기뻐하십니다. thì Đức Chúa Trời sẽ vui mừng 또 구원받은 이후에 우리가 죄를 마음대로 지을 수 없습니다. Và khi mà nhận được sự cứu rỗi xong thì chúng ta không thể nào mà cứ thế tùy ý phạm tội được 로마서 한번 Chúng ta 찾아보실까요? cùng mở sách Roma 어떤 사람은 영원한 속죄를 이야기하면서 Có người khi mà vừa nói về sự cứu chuộc đời đời 야 마음대로 죄 지어도 되냐 이렇게 조롱하는 사람이 thì lại 있어요. cười cợt nói rằng thế thì bây giờ cứ tha hồ phạm tội cũng được 그런데 그렇지 Nhưng mà 않습니다. không vậy đâu 로마서 6장 Roma đoạn 6 15절입니다. câu 15 그런즉 어찌하리요 우리가 법 아래 있지 아니하고 은혜 아래 있으니 죄를 지으리요 그럴 수 없느니라. Vậy thì sao? Có phải vì chúng ta không ở dưới luật pháp nhưng ở dưới ân điển nên chúng ta sẽ cứ phạm tội không? 예수님이 우리의 죄 때문에 돌아가셨는데 Đức Chúa Giêsu đã qua đời vì tội lỗi của chúng ta. 마음대로 그것을 이용해서 죄를 짓는다고요? Chúng ta có thể lợi dụng điều đó mà phạm tội tùy ý 그 사람은 구원받은 사람이 아닐 거예요. Nếu thế thì có lẽ người đó là người chưa nhận được sự cứu rỗi 은혜를 받은 사람은 그 tại vì 은혜를 이용하지 않습니다. Tại vì người đã thực sự nhận được ân điển thì không có lợi dụng ân điển 그렇잖아요? Đúng không 이게 중요한 부분이에요. Đây là phần quan trọng 그러면 앞으로 우리가 죄를 지으면 어떻게 되냐? Thế vậy thì sau này mà chúng ta phạm tội thì sẽ như thế nào 지옥에 가지는 않지만 Vì tội này mình sẽ không phải đi xuống địa ngục nữa 아버지로서 하나님의 아버지로서 Nhưng với tư cách là người cha 아들을 반드시 훈계하십니다. thì khi làm sai nhất định sẽ sửa phạt. 그것을 성경에는 징계라고 이야기하는 Trong 거예요. Kinh Thánh thì gọi đây là sửa phạt 죄가 있어 매를 맞고 참으면 무슨 칭찬이 있으리요? 죄가 있어 매를 맞고 참으면 죄가 있으면 징계하십니다. 하나님. Có tội thì Đức Chúa Trời sẽ sửa phạt 그렇죠? Đúng không 예, 나머지 말씀들은요 다음 주에 하기로 하고요. Phần còn lại thì thầy sẽ chia sẻ vào tuần sau 저희가 오늘